Tây Cảnh Thánh Tôn trấn giữ biên giới phía Tây. Lâm Nguy nhận mạnh. Đao Hàn Dương, Tây Cảnh Thánh Tôn. Ngọc Mặc, hộ vệ bên trái của Đao Hàn Dương. Ngọc Băng, hộ vệ bên phải của Đao Hàn Dương. Tham kiến Thánh Tôn. Xông lên. The film was translated and narrated by M Media. Rút, vâng. Chủ nhân, địch quân đã toàn tuyến tan tác. Biên giới cũng an toàn. 7 năm rồi. Ta đã trấn giữ Đại Hạ 7 năm. Giờ đây thiên hạ thái bình. Lòng báo quốc đã chọn. Chủ nhân, ngài là người thừa kế của Vạn Tượng Vương, nhưng ngài chưa từng trở về Vạn Tượng Vương cung. Nếu ngài rời khỏi biên thùy, hiện tại ta vẫn còn một tâm nguyện chưa thành. Chẳng lẽ là ân nhân đã cứu ngài năm đó? Đúng vậy. Các ngươi có tin tức gì không? Bẩm chủ nhân, cô ấy là tiểu thư Ngọc Gia ở Bản Thành. Chủ nhân, tiểu thư Ngọc Gia năm nay 20 tuổi. Đến nay vẫn chưa kết hôn. Ngọc Băng, Ngọc Mặc, thuộc hạ có mặt. Giữ Tượng Kỳ tạm thời quản lý Vạn Tượng Vương cung. Ta đã đến lúc đi báo ân rồi. Ngọc Khả Khanh, nhị tiểu thư Ngọc Gia. Năm đó từ biệt anh, vốn tưởng đời này sẽ không gặp lại anh nữa. Không ngờ số phận trêu ngươi, anh lại với thân phận anh rể xuất hiện trong cuộc sống của em. Đúng là đồ vô dụng, ngay cả lau nhà cũng không xong. Ngọc Giao, Ngọc Gia chủ mẫu. Bố, mẹ, con đã lau rồi mà, cứ lề mề mãi thế. Ngay cả việc nhà cũng không làm tốt. Đồ vô tích sự. Nhược Quang, Ngọc Gia gia chủ. Nhà chúng ta không nuôi đồ vô dụng đâu nhé. 3 năm trước cậu trắng tay, vẫn là chúng tôi đã kêu mang cậu. Nếu không thì cậu chỉ là một tên ăn mày hôi hám. Ban đầu tôi thấy cậu họ Đao, là một họ lớn của vương tộc, lại còn đeo một tấm lệnh bài của Vạn Tượng Vương cung ở thắt lưng. Tôi còn tưởng cậu thân phận cao quý, gia thế hiển hách chứ. Không ngờ lại là đồ vô tích sự. Tôi vì thế mới đồng ý gả khả nhân cho anh đấy. Đúng là mắt mù. Tiền bạc, quyền lực, trong mắt con đều chỉ là phù du. Thôi được rồi, đừng có nói lời khoa trương nữa. Ở nhà thì cậu làm tốt việc nhà đi, ở công ty thì làm tốt công việc bảo vệ của cậu. Đừng gây phiền phức cho khả nhân là được. Gây phiền phức sao? Con đều là giúp đỡ khả nhân mà. Cậu đang tự dát vàng lên mặt mình đấy sao? Ngay cả công việc bảo vệ của cậu cũng là khả nhân sắp xếp cho cậu đấy. Cậu lấy gì mà giúp chứ? Người giúp khả nhân là Châu Thiếu. Cậu lấy tư cách gì mà đòi công? Châu Thiếu là ai? Alo, Đao Hàn Dương, Vương Mỹ Bình, thư ký Ngọc Khả Nhân. Đi làm nửa năm rồi, ngày nào cũng đi muộn, cho anh 5 phút, lập tức cút đến văn phòng của Ngọc Tổng. Nếu không thì anh cũng đừng làm bảo vệ nữa. Đến đón ta. Chủ nhân. Chủ nhân, đã đến công ty của Ngọc Phu Nhân rồi. Chủ nhân, Vạn Tượng Vương cung 3 năm nay, Phong trưởng lão đã hoàn toàn lộ rõ dã tâm. Nửa tháng trước, hắn thậm chí còn tự xưng là Phong Lôi Vương. Hắn dùng cả mềm lẫn cứng, lôi kéo một lượng lớn thành viên Vạn Tượng Vương cung, đồng thời cũng chiêu mộ một số tà ma ngoại đạo. Có điều, hắn vẫn chưa dám lôi kéo Hoa Gian Túy và Tuyết Ưng cùng các cao tầng cốt cán khác. Quyền lực thực sự của Vạn Tượng Vương cung và tất cả các công ty trực thuộc vẫn nằm trong tay chúng ta. Nhưng nghe nói... Tiếp tục. Nghe nói, hắn dường như đang liên lạc với Tam Thánh Tôn, Đông Cảnh, Nam Cảnh, Bắc Cảnh. Nếu hắn liên thủ với Tam Thánh Tôn, e rằng sẽ bất lợi cho ngài. Xem ra, hắn hiện đang rất muốn ngồi vào vị trí của ta. Hay là chúng ta triệu tập anh hùng Tây Cảnh đến để bình phản? Không vội, ta lại muốn xem thử
Con châu chấu này rốt cuộc có thể nhảy cao đến mức nào? Vâng. Thứ hai rồi. Nên đi đến công ty chị gái để giao hoa rồi. Chuyện gì thế này? Hoa héo mà cô cũng mang đến sao? Không thể nào. Hoa tôi mang đến đều đã kiểm tra kỹ lưỡng rồi. Làm việc không nghiêm túc, hoa mang đến chất lượng cũng không được. Nếu không phải nhờ Ngọc Tổng, cô đừng hòng bước vào cổng công ty này. Tôi có thể ký được đơn hàng hoa tươi của công ty các người là nhờ chất lượng, tuyệt đối không phải nhờ chị gái tôi, Khả Khanh. Anh rể, đến giao hoa sao? Em đã lâu không gặp anh rồi. Sao anh không đến tìm em chơi vậy? Đã nói với em bao nhiêu lần rồi, anh là anh rể của em. Ai bảo anh rể em đẹp trai thế này chứ? Anh kết hôn với chị em đã 3 năm rồi. Chị ấy còn chưa cho anh lên giường mà cũng gọi là anh rể sao? Chuyện người lớn đừng có xen vào. Chị em đâu, anh là chồng chị ấy mà. Anh còn không biết, em làm sao mà biết được? Đào Hàn Dương, đây là văn phòng, không phải chỗ cho hai người nói nhảm. Ngậm miệng lại cho tôi. Mau làm việc chính đi. Ký cái này cho tôi, rồi cút ngay lập tức. Thỏa thuận ly hôn. Ý gì? Ý gì sao? Ý trên mặt chữ. Hôn nhân của anh và Ngọc Tổng đến đây là kết thúc. Cô nói rõ từng chữ cho tôi nghe xem nào. Chắc hẳn anh cũng nhìn ra rồi. Anh của hiện tại căn bản không xứng với Ngọc Tổng. Anh rể tôi không xứng với Ngọc Khả Nhân sao? Ngọc Tổng chỉ mất 3 năm đã biến tập đoàn du lịch Điền Nam từ một tập đoàn sắp phá sản thành một đế chế thương mại có giá trị thị trường gần 10 tỷ. Cô ấy là một thiên tài kinh doanh, còn anh chỉ là một kẻ vô dụng. Vô dụng sao? Đừng ghét bỏ lời tôi khó nghe. Ngọc Tổng năm đó là vì thương hại anh mới luôn chịu thiệt thòi, không ly hôn với anh, thậm chí còn sắp xếp anh vào bộ phận bảo vệ của công ty làm bảo vệ, cho anh cơ hội để anh bắt đầu từ cấp thấp, chứng minh bản thân. Kết quả thì sao? Cho anh cơ hội mà anh chẳng có ích gì cả. Đi làm nửa năm rồi, cả công ty ai mà chẳng biết anh chỉ là một tên bảo vệ vô dụng, ngày nào cũng đi muộn. Ngày mai, Ngọc Tổng của chúng tôi sẽ nhận được khoản đầu tư 10 tỷ của tập đoàn Viễn Hoa, tập đoàn đứng đầu Đại Hạ. Cô ấy sẽ mượn sức mạnh này biến tập đoàn thành một tập đoàn trăm tỷ, trở thành người đứng đầu trong giới kinh doanh, thậm chí được Vạn Tượng Vương cung triệu kiến, thăng tiến nhanh chóng. Còn anh, một kẻ vô dụng không thể nào khá lên được. Ngọc Khả Nhân của ngày hôm nay, tôi thật sự không với tới được. Bảo cô ấy ra gặp tôi. Đúng vậy đó, muốn ký tên cũng phải chị tôi ra mặt mới được. Ngọc Tổng bận trăm công nghìn việc, chuyện nhỏ nhặt này không cần cô ấy đích thân ra mặt, tôi có thể đại diện. Cô là cái thá gì chứ? Cũng xứng đại diện cho Khả Nhân sao? Cuộc hôn nhân này anh buộc phải ly hôn, không muốn cũng phải ly hôn. Ngọc Khả Nhân, đại tiểu thư Ngọc gia. Cuối cùng em cũng xuất hiện rồi. Chị ơi, chị thật sự muốn ly hôn với anh rể sao? Đây có 10 triệu, ký đi. Từ hôm nay trở đi, hãy rời khỏi thế giới của tôi. Chuyện hôn nhân đại sự sao có thể xem thường như trò đùa được? Tôi khuyên anh mau ký tên đi, giữ lấy chút tự tôn đáng thương của anh, rồi cút đi càng xa càng tốt. Cho tôi một lý do. 3 năm trước tôi kết hôn với anh là vì tôi thấy anh là một cổ phiếu tiềm năng nên mới cho anh ở rể. Nhưng không ngờ 3 năm đã trôi qua, anh luôn chẳng làm nên trò trống gì, là một kẻ vô dụng. Đến ngày mai, du lịch Điền Nam sẽ nhận được khoản đầu tư hàng chục tỷ từ tập đoàn Viễn Hoa. Đến lúc đó, địa vị tài sản giữa anh và tôi sẽ khác biệt một trời một vực. Anh không xứng với tôi. Chiêu đầu tiên trong huy động vốn, xử người cùng giường trước, đủ tàn nhẫn, là do anh quá vô dụng. Mà Ngọc Tổng của chúng tôi lại quá lương thiện rồi. Nếu không thì đã sớm đuổi anh ra khỏi nhà rồi. Sao vậy? Chị ít sao? Đưa ra điều kiện đi, tôi sẽ cố gắng hết sức để đáp ứng anh. Trong mắt em, hôn nhân có thể dùng tiền bạc để đo lường sao? Hàn Dương, lâu như vậy rồi, anh không nhìn thấy khoảng cách giữa chúng ta sao? Anh có biết điều tôi thực sự muốn là gì không? Vậy 3 năm qua, tình cảm và sự hy sinh của tôi dành cho em tính là gì? Thêm 10 triệu nữa. Thì ra, trong mắt em, tiền bạc thật sự có thể đo lường mọi thứ. 20 triệu này đủ để mua sự chăm sóc rẻ mạt của anh trong 3 năm qua rồi. Còn điều tôi muốn, anh không thể cho được. Tình thân trong mắt em đều có thể bị tiền bạc thao túng. Ngọc Khả Nhân, em thật sự khiến tôi phải nhìn bằng con mắt khác đấy. Tên bảo vệ thối tha.
Tôi thấy anh không muốn ký vào thỏa thuận ly hôn này để bám víu vào tài sản của Ngọc Tổng chúng tôi, rồi tiếp tục làm kẻ vô dụng của anh. Các người nói đúng. Tôi chính là tên bảo vệ thối tha, kẻ vô dụng. Anh rể, anh thật sự cam tâm sao? Đây là quyết định tôi đã cân nhắc kỹ lưỡng, cho lợi ích giữa hai chúng ta, rồi mới đưa ra. 20 triệu này đủ để anh sống an nhàn cả đời. Một kẻ vô dụng, có tư cách gì? Châu Hoành, người kế thừa của Châu gia, để Khả Nhân lãng phí thời gian vào hắn trước. Châu thiếu, tài sản quyết định địa vị, địa vị quyết định quyền lên tiếng, quyền lực quyết định tất cả. Còn hắn chẳng có gì cả. Tôi tên Châu Hoành, là đối tác của Khả Nhân, cũng là người đứng sau việc tập đoàn Viễn Hoa đầu tư vào tập đoàn du lịch Điền Nam. Tôi cũng là con nuôi của Phong Lôi Vương, của Vạn Tượng Vương cung. Mỗi khi Khả Nhân gặp vấn đề, đều là tôi giúp đỡ cô ấy. Nếu có chút tự biết mình thì mau ký tên rồi cút đi. Khả Nhân, đây là khối ngọc bạch dương mà em đã ưng ý khi chúng ta hẹn hò lần trước. 7 triệu. Tôi đã mua về cho em rồi. Anh rể, đây chính là lý do thực sự em ly hôn với tôi sao? Anh muốn nghĩ sao thì nghĩ, tôi không quan tâm. Tôi chỉ muốn anh hiểu rằng người đàn ông của Ngọc Khả Nhân tôi phải là người đội trời đạp đất, có thể bảo vệ và che chở cho tôi, chứ không phải là anh, một gánh nặng đáng bị chế giễu. Anh Hàn Dương, nếu chị ấy không cần anh, vậy sau này em sẽ làm bạn gái anh. Ngọc Khả Khanh, em điên rồi sao? Sao em có thể nói ra lời đó? Khả Nhân, cái cô em gái này của cô thật là quá nực cười. Thứ rác rưởi mà cô không cần, cô ta lại coi như bảo bối. Tôi thấy rằng hai người này sớm đã lén lút với nhau rồi. Cô tiện nhân, cô dám đánh tôi sao? Miệng thối thì đáng bị đánh. Anh rể, chúng ta đi thôi. Khả Nhân, cô cứ để họ đi như vậy sao? Đúng vậy, Ngọc Tổng, tên phế vật đó còn chưa ký tên mà. Cứ yên tâm đi, chữ ký này sớm muộn gì hắn cũng sẽ ký. Anh có phải đang giận em không? Khả Khanh, em làm quá đáng rồi đấy. Họ đã ức hiếp anh đến mức đó rồi. Lẽ nào em có thể khoanh tay đứng nhìn sao? Em không hiểu đâu. Vị trí của chị em trong lòng anh rất quan trọng. Anh sẽ không ly hôn với cô ấy đâu. Anh ngốc sao? Chị ấy đã coi anh như quả bóng mà đá rồi. Khả Khanh, anh biết em là vì muốn tốt cho anh, nhưng anh là anh rể của em. Em đã vượt quá giới hạn rồi. Tham kiến Thánh Tôn. Chủ nhân, tập đoàn Viễn Hoa đầu tư vào du lịch Điền Nam 10 tỷ, có cần rút vốn không? Anh rể, khoản đầu tư 10 tỷ của tập đoàn Viễn Hoa là anh cho sao? Không cần. Đó vốn dĩ là món quà tôi tặng Khả Nhân để cô ấy một bước lên mây, nhưng hôm nay ngài lại bị sỉ nhục. Cứ làm theo đi. Vâng. Anh rể, anh là ai? Anh rể của em. Biết ngay là anh sẽ không nói mà. Sớm muộn gì em cũng sẽ biết thôi. Khả Nhân, đừng vì một tên phế vật mà buồn. Tôi sẽ luôn ở bên cạnh cô. Châu thiếu, lần trước chúng ta chỉ là đàm phán thương mại. Món quà này quá quý giá, tôi không thể nhận được. Là tôi đã đường đột rồi. Tôi chẳng qua cũng chỉ muốn giúp cô giải quyết cái gánh nặng đó mà thôi. Đúng rồi, hội nghị ngày mai, Lại tổng của tập đoàn Viễn Hoa rất có thể sẽ tham dự. Thật sao? Là tổng giám đốc Lại Hưng Sương sao? Đúng vậy. Lại tổng có quan hệ thân thiết với Châu gia chúng tôi, là người thường xuyên được Vạn Tượng Vương cung triệu kiến. Ngày mai tôi sẽ giới thiệu cô với ông ấy. Nếu có thể quen biết Lại tổng, sau này nhất định có thể nhận được sự ưu ái của Vạn Tượng Vương cung. Đa tạ Châu thiếu, đa tạ Châu thiếu. Đồ làm mất mặt, sau này không được gọi bố. Vừa mới gây chuyện ly hôn với con gái tôi xong, ngay sau đó đã cấu kết với con hồ ly tinh Ngọc Khả Khanh đó. Mày có biết xấu hổ không? Tao nghe Châu thiếu và Mỹ Bình nói rồi,
Tang chứng vật chứng đều có đủ. Đồ mất hết lương tâm. Mày cái đồ vô dụng. Hại một đứa con gái của tao chưa đủ sao, lại còn hại thêm đứa con gái khác của tao nữa. Sao mày lại là đồ cặn bã như vậy chứ? Tôi chưa từng làm bất cứ điều gì có lỗi với Khả Nhân. Nói bậy. Ăn của nhà tao, dùng của nhà tao, bây giờ lại còn muốn dựa vào ly hôn để lấy một khoản từ nhà tao. Mày tính toán giỏi thật đấy. Tao nói cho mày biết, tiền của Ngọc gia bọn tao mày không có tư cách mà lấy đâu. Cho dù có ly hôn, mày cũng phải ra đi tay trắng cho tao. Tôi nói cho các người biết, anh rể tôi còn chẳng thèm tiền của các người đâu. Còn tiện nhân này, đây là nơi mà loại người thân phận thấp hèn như mày có thể đến sao? Đến từ đâu thì cút về đó đi. Ăn nói cho sạch sẽ vào. Tiền của Ngọc gia các người tôi không thèm. Cái đồ phế vật như mày, trong túi còn sạch hơn cả mặt. Vẫn là nhờ vào Khả Nhân nhà bọn tao mới có được cái công việc bảo vệ thối tha đó. Thành cao cái quái gì? Sớm ly hôn với Khả Nhân đi. Mau cút đi cho khuất mắt. Anh rể, anh chịu đựng được, còn em không chịu đựng nổi. Tôi nói cho các người biết, số tiền tập đoàn Viễn Hoa đầu tư đều là do anh rể tôi ở đằng sau một tay thúc đẩy mà thành. Không có anh rể tôi, Ngọc Khả Nhân sẽ không có được sự nghiệp và thành tựu ngày hôm nay đâu. Các người không những không biết ơn, thậm chí còn giở trò hãm hại anh ấy một cách trắng trợn. Các người, một lũ ác quỷ ăn thịt người không nhả xương. Con nha đầu thối thà ăn cây táo rào cây sung này, dám sỉ nhục chị mày sao? Tao không có đứa con gái như mày. Cái con bé này vốn dĩ đã chẳng phải thứ tốt đẹp gì rồi. Chẳng trách năm đó nó bỏ đi cùng với mẹ nó. Hai mẹ con đều như nhau, đều là đồ vô tình vô nghĩa. Đúng vậy, tôi vô tình vô nghĩa đấy. Nói thật cho các người biết, kể từ khi mẹ tôi mất, tôi đã hận không thể lấy mạng cả hai người rồi. Mày, chẳng trách Khả Nhân nói hai người có gian tình. Cẩu nam nữ. Buông ra, ăn nói cho sạch sẽ vào. Cẩn thận họa từ miệng mà ra đấy. Buông bác ấy ra, nếu không tôi sẽ khiến anh mất không toàn thây. Anh làm tôi thất vọng quá rồi. Tôi cứ nghĩ anh dù có vô dụng đến mấy, ít nhất cũng vẫn là một nam nhân. Không ngờ bây giờ anh còn chẳng phải nam nhân nữa. Anh không phải thích Ngọc Khả Khanh sao? Được thôi, vậy tôi sẽ tác thành cho hai người. Chúc hai người trăm năm hạnh phúc. Tôi đã khoác lớp vỏ bọc này đủ lâu rồi. Khả Khanh, anh rể đưa em đi xem một màn kịch hay. Ngọc Tổng, mấy người đang nói chuyện với Châu Thiếu bên kia là ai vậy? Họ là những người thừa kế của tứ đại gia tộc. Châu Thiếu thì cô biết rồi. Ba người còn lại lần lượt là Tô Vân Hiên, người thừa kế của Tô gia là Tô Vân Hiên. Tào Bác, người thừa kế của Tào gia. Tào Bác. Và Giang Bích Ân, đại tiểu thư của Giang gia. Giang Bích Ân. Bốn đại gia tộc này nắm giữ toàn bộ mạch máu kinh tế của Tây Cảnh, thậm chí còn kiểm soát con đường làm ăn của tất cả thương nhân ở Tây Cảnh. Vậy sao gia chủ của họ không đến? Bốn gia chủ đều là bậc trưởng bối. Có lẽ trong mắt họ, tôi vẫn chưa đủ tư cách, nhưng sớm muộn gì tôi cũng sẽ khiến họ phải nhìn tôi bằng con mắt khác. Ngọc Tổng, cô nhìn xem. Đứng lại. Anh không đi canh cổng chính, đến đây làm gì? Đây không phải là nơi các anh nên đến. Còn thay cả bộ da chó nữa sao? Giả bộ cái gì chứ? Vị trí của anh là ở cổng, cút về đi. Các người cũng quá tự đề cao bản thân rồi đấy. Mày còn dám dẫn con tiện nhân này vào đây sao? Đây là nơi mày nên đến sao? Mỗi người ở đây đều có thể khiến mày quỳ xuống cầu xin. Mau cút ra ngoài, đừng quá đáng. Tôi lại muốn xem họ làm thế nào để khiến tôi quỳ xuống cầu xin. Cái nhận thức nông cạn của anh, những người có mặt hôm nay đều là những nhân vật lớn mà cả đời này anh không thể nào chạm tới được. Cút đi. Muốn đi đâu thì đi, muốn làm gì thì làm, đừng đến phá hỏng đại sự của Ngọc Tổng chúng tôi. Trong lòng các người, tôi tệ đến vậy sao? Đâu chỉ là tệ, mà còn không thể chịu nổi. Mọi người nhìn xem,
Con rể phế vật của Ngọc gia chúng tôi lại dám lén lút sau lưng con gái tôi mà lăng nhăng với em gái nó. Buông ra. Đây, hình xăm này. Buông ra, dừng tay. Dám chạm vào cô ấy nữa thì đừng trách tôi không khách khí. Khả Khanh, 3 năm trước có phải em đã cứu anh không? 3 năm trước anh ngất xỉu bên bờ sông. Em đã đưa anh đến bệnh viện. Sau đó anh biến mất. Em tìm mãi không thấy anh. Nửa năm trước khi gặp lại anh đã trở thành anh rể của em rồi. Tôi sai rồi. Sai 3 năm. Ngọc Tổng vẫn còn non quá. Chuyện nhà mà cũng làm âm ĩ đến mức này. Hội nghị hôm nay chưa bắt đầu mà đã kịch tính thế này rồi. Thật thú vị. Dù sao cũng là phụ nữ mà. Nếu không phải nhờ Châu Thiếu, làm sao cô ta có thể nhận được khoản đầu tư hàng chục tỷ từ tập đoàn Viễn Hoa chứ? Chẳng trách Khả Nhân muốn ly hôn với anh. Quả thật là một kẻ vô dụng. Hôm nay các danh nhân Tây Cảnh tề tựu tại đây, cùng chung vui sự kiện trọng đại. Anh là một tên bảo vệ thối tha, không giữ đúng vị trí, lại tự ý xông vào. Là chán sống rồi sao? Người ta bảo anh rời đi là vì không muốn làm lớn chuyện này, cho anh một con đường sống. Thế mà anh lại không biết điều. Tôi chưa cần cô ta cho tôi đường sống đâu. Còn về việc tự ý xông vào, anh cứ việc đi hỏi lại Hưng Sương xem. Quyền sinh sát của buổi thịnh hội này nằm trong tay ai? Đào Hàn Dương, anh có biết mình đang nói gì không? Anh đúng là không kiêng nể gì cả, dám bôi nhọ lão lại. Đúng là sống quá đủ rồi. Anh thật sự điên rồi. Anh có tư cách gì, địa vị gì? Tất cả mọi người ở đây đều có thể khiến anh không có chỗ đứng ở Tây Cảnh. Dám mạo phạm lão lại, còn không mau quỳ xuống. Bảo tôi quỳ xuống. Các người còn chưa đủ tư cách đâu. Tô gia là một trong tứ đại thế gia Tây Cảnh. Tô Vân Thiên ta đủ tư cách chưa? Thêm cả ta, đại tiểu thư Giang gia, một trong tứ đại thế gia Tây Cảnh. Giang Bích Ân, thứ rác rưởi. Thêm cả ta, Tào bác của Tào gia. Thì sao? Loại tôm tép gì cũng dám nhảy ra đây. Không xứng. Đào Hàn Dương, ba người họ đều là những quyền quý hàng đầu Tây Cảnh. Chỉ cần một câu nói là có thể khiến anh sống không bằng mất. Chẳng lẽ anh còn có thể chọc thủng trời sao? Trời, tôi chính là trời này. Im miệng, mau xin lỗi ba vị đó. Tôi đã nói rồi, họ không xứng. Đào Hàn Dương, anh chán sống rồi sao? Đừng liên lụy đến Ngọc Tổng của chúng tôi. Nếu đã như vậy, thêm cả ta. Châu gia, một trong tứ đại thế gia. Châu gia sao? Châu gia ta khởi nghiệp từ bản thành, trải qua 70 năm phát triển mà không suy tàn. Sản nghiệp trải rộng khắp Tây Cảnh và thậm chí cả Đại Hạ. Ở Tây Cảnh này, Châu gia ta đã ăn sâu bén rễ. Châu gia đó, họ đã được Vạn Tượng Vương cung triệu kiến. E rằng sau này ở Tây Cảnh họ sẽ hoành hành, không có gì có thể ngăn cản được. Nghe nói người nắm giữ Vạn Tượng Vương cung là Tây Cảnh Thánh Tôn, chính là người đứng đầu tứ cảnh, trên vạn người. Nếu Châu gia có thể được ngài ấy triệu kiến thì đúng là một bước lên mây. Buổi thịnh hội lần này, tổng giám đốc Lại Hưng Sương của tập đoàn Viễn Hoa, lão Lại, với Châu gia ta là bạn thân. Bây giờ anh thấy đủ chưa? Châu gia tính là cái thá gì? Anh, ta biết giờ phút này chư vị có mặt ở đây đều muốn lấy việc áp chế tôi làm vinh dự. Nhưng xin lỗi, các người vẫn chưa đủ tư cách. Được thôi, nhìn khắp Tây Cảnh, anh là người duy nhất dám lớn tiếng với những thế lực quyền quý hàng đầu như chúng tôi. Nếu anh đã muốn đối đầu với Tây Cảnh đến vậy, được, vậy tôi sẽ thành toàn cho anh. Người đâu? Đuổi hai người họ ra ngoài cho tôi. Anh rể, đại hội sắp bắt đầu rồi, mời mọi người về chỗ. Đúng là một người có tình có nghĩa, người phụ nữ tốt hiếm có trên đời. Chào mọi người, tôi là Tổng Giám đốc Tập đoàn Du lịch Điền Nam.
Ngọc Khả Nhân, Film was translated hôm nay and chúng tôi sẽ thực hiện buổi giới thiệu cuối cùng narrated by M Media. trước khi niêm yết cho dự án đầu tư vào du lịch Điền Nam. Anh rể, chúng ta đi thôi. Khả Khanh, em thật sự thích anh sao? Vâng, từ lần đầu tiên gặp anh, em đã thích anh rồi. Chỉ là không ngờ sau này anh lại trở thành anh rể của em. Em chỉ có thể giấu tình cảm này trong lòng. Vậy lần này là vì em đau lòng cho anh. Hơn nữa, chị ấy cũng sắp ly hôn với anh rồi. Em tranh giành hạnh phúc của mình thì có gì sai. Tương tự, tôi cũng như tập đoàn du lịch Điền Nam sẽ cố gắng hết sức mình, mang lại lợi nhuận cao nhất cho nhà đầu tư. Du lịch Điền Nam dưới sự dẫn dắt của Ngọc Tổng chỉ mất 3 năm đã tạo ra một đế chế kinh doanh gần 100 tỷ. Một kỳ tài như vậy, một doanh nghiệp như vậy nhất định phải đầu tư. Tôi muốn Khả Khanh trở thành tổng giám đốc tập đoàn Viễn Hoa. Trong 10 phút, mang tài liệu đến đây. Anh rể, anh có ý gì vậy? Anh muốn em trở thành tổng giám đốc tập đoàn Viễn Hoa. Đồng thời, khoản đầu tư hàng chục tỷ của tập đoàn Viễn Hoa có đầu tư cho du lịch Điền Nam hay không đều do em quyết định. Tập đoàn Viễn Hoa sao? Tập đoàn Viễn Hoa là công ty có giá trị thị trường cao nhất ở Đại Hạ, trực tiếp do Vạn Tượng Vương cung kiểm soát cổ phần. Anh rể, anh 10 phút nữa, tập đoàn Viễn Hoa sẽ do em làm chủ. Chẳng lẽ anh là thành viên của Vạn Tượng Vương cung? Cho dù anh ở Vạn Tượng Vương cung, địa vị cao hơn thành viên bình thường, cũng không đến mức khoa trương mà có thể trực tiếp giao chức tổng giám đốc cho em. Khả Khanh, khoản đầu tư chục tỷ này em muốn đưa cho chị gái em sao? Tôi ra chúng tôi đầu tư 100 triệu. The film was Chỉ riêng vì Ngọc Tổng là một thiên tài kinh doanh, narrated by M Media. Giang gia chúng tôi đầu tư 100 triệu. Tào gia chúng tôi cũng đầu tư 100 triệu. Tập đoàn Sương Hồng của Trương gia chúng tôi đầu tư 60 triệu. Tập đoàn Đức Ồ của Lý gia chúng tôi đầu tư 30 triệu. Tôi đại diện cho tập đoàn Vạn Hải của Châu gia, chi nhánh Bản Thành Tây Cảnh, đầu tư vào du lịch Điền Nam 200 triệu. Tôi đại diện cho tập đoàn Viễn Hoa, đầu tư vào tập đoàn du lịch Điền Nam 10 tỷ, chiếm 10% cổ phần. Tập đoàn Viễn Hoa đầu tư 10 tỷ, chỉ chiếm 10% cổ phần. Há chẳng phải là tập đoàn Viễn Hoa cho rằng giá trị thị trường của du lịch Điền Nam vượt quá 100 tỷ. Thư ký Dương, giá trị ước tính này có hơi phóng đại không? Đây là Vạn Tượng Vương cung cử đội ngũ khảo sát hàng đầu, sau nhiều tháng đánh giá kỹ lưỡng đã có được tỷ lệ này. Tập đoàn Đình Thịnh của Kim gia đầu tư 80 triệu. Đa tạ sự ủng hộ của quý vị. Du lịch Điền Nam hôm nay đã huy động được nguồn vốn 13 tỷ vốn. Tôi tuyên bố thành công. Khoan đã, Ngọc Khả Khanh, cô lại muốn giở trò gì nữa đây? Tôi thật sự thấy anh rể không đáng chút nào. Nói thật cho cô biết, khoản đầu tư 10 tỷ này cô cũng đừng hòng có được. Ngọc Khả Khanh, cô có tư cách gì ở đây nói lời ngông cuồng như vậy? Khoản đầu tư 10 tỷ này chính là của tập đoàn Viễn Hoa. Còn tiện nhân này có phải điên rồi không? Khả Khanh, con nghĩ rằng con là tổng giám đốc của tập đoàn Viễn Hoa sao? Tôi lên đây là để tuyên bố một việc. Bây giờ, tôi với tư cách tổng giám đốc của tập đoàn Viễn Hoa chính thức tuyên bố hủy bỏ 10 tỷ đầu tư dành cho du lịch Điền Nam. Đây không phải là em gái của Ngọc Tổng sao? Sao dám có dũng khí nói lời ngông cuồng này? Cô ta lại dám đại diện cho Lại gia. Ngọc Tổng, cô ta vì muốn phá hoại hội nghị đầu tư của cô, đến cả thể diện của mình cũng không cần nữa rồi. Ngọc Khả Khanh, cô có biết không, bây giờ cô cứ như một tên hề vậy. Con bé này đầu óc chắc là bị uống nước rồi, lại dám nói ra được loại chuyện cười này. Tiểu Khả Khanh, nếu cô là tổng giám đốc của tập đoàn Viễn Hoa, tôi thề là sẽ ăn phân trước mặt mọi người. Đây chính là lời anh nói đấy. Thư ký Dương, làm phiền cô nói cho cô ta biết tổng giám đốc của tập đoàn Viễn Hoa rốt cuộc là ai. Tổng giám đốc của tập đoàn Viễn Hoa là Lại Hưng Sương, Lại Tổng. Cô cũng dám mạo danh Lại Tổng, là phải chịu trách nhiệm pháp lý đấy. Ngọc Khả Khanh, cô mau cút xuống cho tôi, nếu không hậu quả cô không gánh nổi đâu. Người đâu, báo cảnh sát. Báo cảnh sát cũng vô ích thôi. Cho dù Lại Hưng Sương có đến, hắn cũng phải nghe lời tôi. Khẩu khí thật lớn. Ngươi cũng xứng so với chúng ta sao? Ngươi đang khiêu khích chúng ta sao? Chán sống rồi thì mau cút ra ngoài cho ta. Có bản lĩnh thì cho tôi mất một lần xem.
Thư ký Dương, thằng nhóc này chỉ biết khoác lác, không coi ai ra gì. Lại ra khi nào đến? Lại ra bây giờ đang trên đường đến. Đào Hàn Dương, anh nhất định phải để tất cả mọi người đều xem trò cười của anh và tôi sao? Hôm qua tôi thật sự nên bắt anh ký tên. Chuyện ly hôn, tôi đây sẽ đồng ý với cô. Đem thỏa thuận ly hôn đến đây, tôi bây giờ sẽ ký ngay. Từ nay về sau, chúng ta cắt đứt mọi quan hệ, không ai nợ ai. Sao vậy, không hài lòng sao? Thư ký Dương, liên hệ lại ra đi. Tôi muốn cho cái đồ phế vật này không yên thân được. Alo, lại ra. Lại ra khi nào có thể đến? Lại tổng nói, ông ấy đã không còn là tổng giám đốc nữa. Hội nghị này, ông ấy không có tư cách đến nữa. Cái gì? Cái này? Sao có thể như vậy được? Chuyện gì thế? Không có gì là không thể. Tổng giám đốc đương nhiệm của tập đoàn Viễn Hoa là người mà các người đang chế giễu, Ngọc Khả Khanh. Hoang đường, dù lại ra không đến, chúng tôi cũng đã thu hút được khoản đầu tư 13 tỷ. Điều này không thể thay đổi được. Ngọc Khả Khanh đương nhiên cũng không thể là tổng giám đốc. Kẻ hề cuối cùng vẫn chỉ là kẻ hề. Người đâu? Kéo hai người bọn họ đi cho ta. Dừng tay. Kiến thức nông cạn, ỷ thế hiếp người, ăn nói vô lễ. Các người có biết ngài ấy là ai không? Trước mặt ngài ấy, bọn kiến hôi các người cũng dám tranh giành ánh sáng với mặt trời rực rỡ sao? Vị tiểu thư này, cô có chắc là muốn bảo vệ tên phế vật này không? Ăn nói sắc sược, đáng đánh. Hỗn xược, các người thật tàn nhẫn. Ngươi là ai? Dám đánh người của tứ đại gia tộc ta? Tứ đại gia tộc sao? Các người đã phạm phải tội tay trời. Bây giờ điều các người nên làm là lập tức quỳ xuống xin lỗi, để cầu xin một con đường sống cho gia tộc của các người. Nếu tôi không hiểu lầm, ý là bây giờ không nhanh chóng xin lỗi tên phế vật này, ngươi còn muốn diệt cả tộc ta sao? Đúng vậy, những người có mặt ở đây đều là danh nhân Tây Cảnh. Ngọc Khả Khanh dựa vào đâu mà dám nói năng ngông cuồng ở đây? Cô ta có tư cách gì mà bắt chúng ta xin lỗi? Dám mạo danh tổng giám đốc tập đoàn Viễn Hoa. Đáng tội tử. Trai trộm cắp, gái lẳng lơ, lại còn làm chuyện bậy bạ với nhau. Chẳng phải là để phá hỏng chuyện tốt của con gái ta sao? Khả Khanh, nể tình con là con gái ruột của ta, con mau chóng nhận lỗi đi, để cha còn xin Ngọc Giao tha thứ. Nhược Quang, ông không xứng làm cha tôi. Nếu nói về chuyện bậy bạ, ông và Ngọc Giao chẳng phải còn giỏi hơn ai sao? Còn cô, Ngọc Khả Nhân, các người đã hại mẹ tôi mất trong uất hận. Hôm nay, tôi chính là muốn hủy bỏ khoản đầu tư hàng chục tỷ này. Ngọc Băng, tài liệu. Đây là tài liệu Ngọc Khả Khanh chính thức được bổ nhiệm làm tổng giám đốc tập đoàn Viễn Hoa. Tài liệu này là thật và có hiệu lực. Cái này không thể nào. Sao cô ta lại có thể là tổng giám đốc tập đoàn Viễn Hoa được? Chắc chắn là có vấn đề ở đâu đó. Không, điều này tuyệt đối không thể nào. Thư ký Dương, cô có nhầm lẫn gì không? Tài liệu này là thật 100%. Dương Tân, thư ký tổng giám đốc tập đoàn Viễn Hoa. Kính chào Ngọc tổng. Lui xuống đi. Vâng. Các người không tin, tôi cũng không có cách nào. Tôi nhớ có người từng nói, nếu tôi là tổng giám đốc tập đoàn Viễn Hoa, hắn sẽ ăn phân trước mặt mọi người. Ngươi, ai biết được vị trí này của ngươi là có được bằng cách nào? Đồ tiện nhân cô sao có thể là tổng giám đốc của tập đoàn Viễn Hoa được chứ? Chắc chắn đã xảy ra chuyện gì đó mờ ám rồi. Chuyện mờ ám sao? Ai mà biết được. Biết đâu là dựa vào thân thể để leo lên vị trí đó. Đánh. Con tiện nhân kia, ta với ngươi không đội trời chung. Người phụ nữ này trông cũng có dáng vẻ đấy. Nếu muốn quyến rũ lại Hưng Sương thì chỉ cần một cái móc tay là dính ngay. Không ngờ cô ta lại là loại người như vậy. Ngọc Khả Nhân tôi dựa vào chính mình sẽ không ở chung với loại người này. Sau này đừng so sánh ta với cô ta. Ta thấy ghê tởm. Xin chào mọi người, tôi là tân tổng giám đốc của tập đoàn Viễn Hoa, Ngọc Khả Khanh. Trước khi nói đến chuyện chính, tôi xin giới thiệu với mọi người một chút. Người ở dưới khán đài kia tên là Đào Hàn Dương, là người mà Ngọc Khả Khanh tôi đã yêu thích nhiều năm. Cô ta dám công khai tỏ tình với Đào Hàn Dương sao? Cô ta không sợ lại Hưng Sương biết sao? Nếu lại Hưng Sương biết mình bị cắm sừng thì cô ta và tên phế vật kia sẽ thảm hại đấy.
Con hồ ly tinh nhỏ này, lúc đầu thai, chắc chắn đã dùng trí óc để đổi lấy cái vẻ bề ngoài này. Còn Ngọc Khả Nhân là vợ cũ của Hàn Dương. Hàn Dương đã một tay nâng đỡ cô ta trở thành nữ hoàng thương trường Tây Cảnh. Nhưng người phụ nữ này, cô ta không những không biết ơn, mà thậm chí còn nhiều lần vu khống Hàn Dương. Người đàn ông mà Ngọc Khả Khanh tôi yêu thích không thể bị sỉ nhục. Sau đây, tôi với tư cách là tổng giám đốc của tập đoàn Viễn Hoa xin tuyên bố phong sát Ngọc Khả Nhân. Ngọc Khả Khanh, các ngươi phá hỏng chuyện tốt của con gái ta, sẽ không có kết cục tốt đẹp đâu. Đằng sau tập đoàn Viễn Hoa là Vạn Tượng Vương cung. Cô ta nói phong sát là phong sát sao? Cô ta có thể quyết định quyết sách của Vạn Tượng Vương cung sao? Tôi nói cho cô biết, du lịch Điền Nam đang trỗi dậy, cả Tây Cảnh không ai có thể ngăn cản. Rất tốt. Tôi với tư cách là tổng giám đốc của tập đoàn Viễn Hoa xin tuyên bố hủy bỏ khoản đầu tư 10 tỷ vào du lịch Điền Nam. Ngọc Khả Khanh lại có thể nắm giữ tập đoàn Viễn Hoa sao? Thật là một trò cười lớn nhất thiên hạ. Đúng vậy, chẳng khác nào cóc ghẻ nhảy vào chảo dâu, chán sống mà. Tôi vừa mới gửi video của hai người họ cho lại ra rồi. Hai kẻ xấu xa này sẽ không đắc ý được lâu nữa đâu. Mặc dù lại ra đã từ chức, nhưng uy thế còn lại của ông ấy không phải loại các ngươi có thể tưởng tượng được. Hai người các ngươi, số phận chẳng còn dài nữa đâu. Mạng của ta, ngươi còn chưa đủ tư cách để lấy đi. Hỗn xược, ngươi nghĩ ngươi là ai chứ? Các thế lực ở Tây Cảnh chằng chịt, ẩn chứa vô số quyền quý. Một tên bảo vệ rách rưới ở đây mà, tự cao tự đại sao? Thân phận của ngài ấy, các ngươi còn chưa đủ tư cách để bàn tán. Đúng vậy, các người không có tư cách đó. Kẻ tự cao tự đại là các người. Trong mắt tôi, nhìn khắp cả hội trường, tất cả đều như kiến hôi. Sao các người không nghĩ xem rốt cuộc là ai có tư cách trong vòng vài phút khiến tôi trở thành tổng giám đốc của tập đoàn Viễn Hoa? Vài phút sau? Khả Khanh, bây giờ con lừa người càng ngày càng không có giới hạn rồi. Nói khoác cũng không sợ cắn phải lưỡi. Tầm nhìn hạn hẹp. Bản hợp đồng bổ nhiệm này, tập đoàn Viễn Hoa nói không tính, lại Hưng Sương nói càng không tính, Vạn Tượng Vương cung nói mới tính. Trong thế giới của Đao Hàn Dương tôi, không có ba chữ không thể nào. Chẳng lẽ mình thật sự đã nhìn nhầm rồi sao? 3 năm nay, anh ta vẫn luôn che giấu khoản đầu tư hàng chục tỷ của tập đoàn Viễn Hoa. Thật sự là do tên vô dụng này tìm đến sao? Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Châu thiếu, bọn họ đang lừa người. Khoản đầu tư hàng chục tỷ của tập đoàn Viễn Hoa là do anh kéo đến. Anh là nghĩa tử của Phong Lôi Vương của Vạn Tượng Vương cung, đúng không? Đúng. Chuyện này cha tôi cũng có thể làm chứng. Không liên quan gì đến tên vô dụng Đao Hàn Dương này. Vậy cô nói xem, việc hủy bỏ đầu tư là sao? Tôi không tin. Các người nhất định là muốn trả thù tôi nên mới phá hoại buổi giới thiệu dự án của tôi. Sự thật đã bày ra trước mắt cô rồi, mà cô vẫn tin Châu Hoành và bọn họ có mắt không tròng. Hắn ta là một tên vô dụng. 3 năm không có việc làm, ngay cả công việc bảo vệ cũng là tôi giúp hắn ta tìm. Tôi dựa vào đâu mà tin hắn ta? Chỉ dựa vào tấm này, Vạn Tượng lệnh của Vạn Tượng Vương cung. Chỉ dựa vào anh Hàn Dương là người của Vạn Tượng Vương cung. Anh ta là người của Vạn Tượng Vương cung sao? Anh ta ở Ngọc Gia của tôi ăn bám 3 năm, làm bảo vệ 3 năm. Nếu anh ta là người của Vạn Tượng Vương cung, sao có thể ăn bám 3 năm được? Có thể đây chính là người phi thường, làm việc phi thường thôi. Nhưng mà tôi cũng chưa từng nghe nói đến người này bao giờ. Ăn bám sao? Anh ấy là một thành viên cao quý của Vạn Tượng Vương cung, mà các người lại coi anh ấy là tên vô dụng, đá văng đi. Cô nói xem, các người có phải bị mù rồi không? Anh ta, Khả Nhân, đừng tin lời quỷ quái của hai tên lừa đảo này. Họ chắc chắn đang lừa dối tôi, đúng không? Anh nói cho tôi biết, đúng, không sai. Họ chính là đang lừa dối chúng ta. Tôi mới phát hiện ra, anh đúng là ngốc đến đáng thương. Trong Tây Cảnh, Vạn Tượng lệnh xuất hiện, không ai không tuân theo. Chỉ có những kẻ thiển cận như các người mới không tin. Không nên là như vậy. Ngọc Khả Nhân, Vạn Tượng lệnh ở đây, cô vẫn không tin sao? Vẫn còn tự biện minh. Không đúng. Phong Lôi Vương của Vạn Tượng Vương cung là nghĩa phụ của tôi. Tôi đã từng thấy hình dáng lệnh bài.
Lệnh bài này của cô là giả. Dạ sao? Vạn Tượng Vương cung quyền thế ngút trời, vậy mà vẫn có kẻ dám làm giả lệnh bài. Bọn họ nắm bắt được tâm lý này của các người, nên mới không biết sợ hãi. Vạn Tượng Vương cung mấy năm nay đã thay đổi phong cách bí ẩn trước đây, đồng thời dần dần xuất hiện trước mặt thế nhân, thậm chí còn lập trang cá nhân chính thức. Mẫu hình vạn tượng lệnh này đã được đăng tải lên rồi. Mọi người xem, đây mới là mẫu hình của vạn tượng lệnh, hoàn toàn không giống cái của cô ta. Đúng, cái của cô ta hoàn toàn không giống. Một lũ tiểu nhân, một đám kiến hôi, dám trắng trợn đổi trắng thay đen, nói vạn tượng lệnh là giả. Mọi người đừng bị hai kẻ đó chọc giận. Hai kẻ tiểu nhân này phá hoại đại hội huy động vốn, thậm chí còn làm giả vạn tượng lệnh, đơn giản là tội tày đình. Châu Hoành, ngươi có biết sự tồn tại mà ngươi đang đối mặt thân phận cao quý đến mức nào không? Ngươi vậy mà dám bôi nhọ lung tung. Rốt cuộc là ai đang bôi nhọ lung tung? Tội trạng của các người chồng chất rõ ràng như ban ngày. Huống hồ việc làm giả vạn tượng lệnh này chính là đang trà đạp lên uy quyền của Vạn Tượng Vương cung. Hôm nay, nếu để các người an toàn rời khỏi đây, thì danh dự của giới danh nhân Tây Cảnh chúng tôi còn đâu. Khả năng mơ tưởng viển vông của các người thật khiến tôi phải bội phục. Đừng giả vờ nữa, Đào Hàn Dương, hai người phá hoại đại hội của Ngọc Tổng chẳng qua là để trả thù. Thật sự cho rằng chúng tôi không nhìn ra tâm tư hèn hạ của hai người sao? Đây chính là lý do anh liên tục làm càn sao? Tôi thật sự thất vọng tột độ về anh. Chẳng lẽ ở trong lòng cô, tôi không có chút đáng tin nào sao? Anh lấy đâu ra mặt mũi? Ngọc Gia đã nuôi dưỡng anh suốt mấy năm trời, anh có xứng đáng với họ không? Mọi thứ của Ngọc Gia đều do tôi ban cho, còn các người lại trắng đen lẫn lộn. Người nên xin lỗi là các người. Đủ rồi, tôi đã tận lực rồi, bồi thường cũng đã đưa cho anh rồi. Anh có thể có chút trách nhiệm và bản lĩnh của một người đàn ông không? Câm miệng lại. Ngươi không có tư cách nói về chủ nhân của ta. Anh chỉ biết trốn sau lưng phụ nữ thôi. Một người là cô ấy, một người là Ngọc Khả Khanh. Thôi đi, dù sao chúng ta cũng từng là vợ chồng. Chỉ cần anh chịu dừng tay và xin lỗi, tôi có thể cầu xin mọi người tha cho anh một mạng. Đào Hàn Dương, đây cũng là điều cuối cùng tôi có thể làm cho anh. Chúng ta hãy chia tay trong êm đẹp. Không cần đâu. Dù sao thì các người cũng chỉ vì khoản đầu tư hàng chục tỷ này thôi. Vì tên vong ân bội nghĩa này không biết điều, cô cần gì phải ban ơn cho hắn? Đúng vậy, huống hồ tối nay hắn đã chọc thủng trời Tây Cảnh rồi, không ai có thể bảo vệ hắn được nữa. Mọi chuyện đã đến nước này, tôi không còn gì để nói với nữa. Dù ngươi nói gì, làm gì, tối nay Ngọc Gia cũng không thể bảo vệ anh được nữa. Kẻ nên tự cầu phúc là các ngươi mới đúng. Đào Hàn Dương, ngươi đã mạo phạm tất cả mọi người ở đây, phá hoại buổi gây quỹ, lại còn nảy sinh lòng dạ độc ác, giả mạo vạn tượng lệnh, làm tổn hại uy tín của Vạn Tượng Vương cung. Tây Cảnh này không dung thứ cho loại bại hoại như ngươi. Hôm nay, ta với tư cách là trưởng tử Châu gia, kêu gọi chư vị chiếu cáo Tây Cảnh, phong sát tên tặc này để làm gương răn đe. Thân phận của kẻ này thấp hèn, phẩm hạnh đê tiện, tuyệt đối không thể giữ lại. Tô gia chúng ta nguyện cùng Châu gia chung tay phong sát tên tặc này. Thằng nhóc, sau ngày hôm nay, cái tên không biết trời cao đất dày nhà ngươi sẽ vang danh khắp Tây Cảnh. Giang gia chúng ta ở Tây Cảnh phong sát tên tặc này, Tào gia chúng ta cũng tính là một. Vương gia chủ, Vương gia ở Tây Cảnh phong sát tên tặc này. Lý gia chủ, Lý gia Tây Cảnh đồng ý phong sát tên này. Triệu gia chủ, Triệu gia Tây Cảnh nguyện phong sát tên này, phong sát tên tặc này, phong sát tên tặc này. Sau đêm nay, khắp Tây Cảnh sẽ không ai chiêu mộ ngươi, không ai dám dùng ngươi, ngay cả ăn xin cũng không được bố thí. Ngươi không thể thoát khỏi Tây Cảnh. Hơn nữa Tây Cảnh sẽ không còn chỗ dung thân cho ngươi nữa. Bây giờ các ngươi muốn thế nào? Vạn Tượng hộ pháp, nghe lệnh, xuất hiện. Bọn họ là ai? Xuất hiện thần kỳ như vậy từ hư không? Rốt cuộc là năng lực gì? Rốt cuộc là ai? Làm sao mà xuất hiện được? Anh Hàn Dương, rốt cuộc anh là ai? Hộ pháp nghe lệnh. Vâng.
bắt giữ người thừa kế của tứ đại thế gia. Vâng. Ta là thế tử Tô gia. Ngươi không thể lấy mạng ta. Các ngươi không thể lấy mạng ta. Ngọc tổng. Đào Hàn Dương hắn điên rồi. Hắn ta vậy mà ngay cả người thừa kế của tứ đại thế gia cũng dám bắt ta là đại tiểu thư Giang gia. Nếu ngươi dám động vào ta, cha ta sẽ không tha cho ngươi đâu. Dù các ngươi là ai. Các ngươi dám động vào ta, các ngươi mất mạng chắc rồi. Dưới gầm trời này vẫn chưa có ai mà ngài ấy không thể động vào. Các ngươi thật sự coi mình là cái thá gì sao? Không thể nào. Dưới gầm trời này, người có thể điều động vạn tượng hộ pháp đến trên đầu ngón tay. Sai rồi. Vạn tượng hộ pháp cho đến nay chỉ nghe lệnh một người. Kẻ nào hôm nay bất kính, lấy mạng không tha. Đào Hàn Dương, ngươi làm như vậy sẽ chọc thủng trời đấy. Một kẻ con rể bị ruồng bỏ của Ngọc gia, lấy đâu ra quyền lực điều động vạn tượng hộ pháp chứ? Người rốt cuộc là ai? Quyền lực đương nhiên là dành cho kẻ mạnh nhất. Vạn tượng hộ pháp lấy mạng người thừa kế Tô gia, lấy mạng người thừa kế Giang gia, Giang Bích Ân, lấy mạng người thừa kế Tào gia, Tào Bác. Cái tên vô dụng này dám lấy mạng cả người thừa kế của tứ đại thế gia. Điên rồi. Điên thật rồi. Lấy mạng Châu Hoành. Nghĩa phụ của ta là Phong Lôi Vương. Ngươi không có tư cách lấy mạng ta. Ngươi không thể lấy mạng hắn. Trước đây hai người các ngươi đã sỉ nhục ta đủ điều. Hết lần này đến lần khác khiêu khích giới hạn của ta. Sau đó hắn lại tuyên bố trước toàn hội trường, liên kết với ba đại thế gia khác, muốn cắt đứt đường sống của ta, đẩy ta vào đường cùng. Kẻ xấu là các ngươi, kẻ tốt cũng là các ngươi. Trong mắt tất cả các ngươi, ta chẳng qua chỉ là một đứa con rể vô dụng, bị ruồng bỏ của Ngọc gia, chẳng làm nên trò trống gì, không phân biệt tốt xấu, thậm chí là kẻ bại hoại của cả Tây Cảnh, đáng lẽ phải bị tru diệt. Thế nhưng bây giờ ngươi lại muốn ta tha cho hắn. Thử hỏi, nếu đổi lại là Ngọc gia gia chủ ngươi thì sẽ làm thế nào? Ta, Phong trưởng lão vốn là một trong tam đại trưởng lão, lại dám tự ý xưng vương. Ngươi nghĩ hắn còn có thể sống được bao lâu? Ở Tây Cảnh này, ta chính là trời, lật tay thành mây, lật tay thành mưa, hắn có thể làm gì được ta? Ta sai rồi. Cầu xin ngươi, tha cho ta đi. Sai rồi sao? Sai rồi là có thể tha cho ngươi sao? Ngươi không có tư cách lấy mạng ta. Ngươi không có tư cách lấy mạng ta. Ta là đại thiếu gia Châu gia. Ta sắp có thể kế thừa vị trí gia chủ Châu gia. Châu gia chúng ta sắp có thể nhận được sự triệu kiến của Vạn Tượng Vương cung. Bọn các ngươi, lũ nhát gan các ngươi, lại dám sợ hắn. Ta đã sớm nói rồi, những kẻ quyền quý tự xưng như các ngươi, trong mắt ta chẳng khác gì lũ kiến hôi. Ai tán thành, ai phản đối? Ta phản đối. Đây là lựa chọn của ngươi sao? Được, ta thành toàn cho ngươi, tha cho Châu Hoành một mạng. Ta nói Ngọc gia có được ngày hôm nay là nhờ vào ta. Ta nói tập đoàn Viễn Hoa rót vốn hàng chục tỷ là do ta chỉ thị. Ta nói muốn ta thần phục, các người còn không đủ tư cách. Ta nói những người như các người chính là trò cười. Những năm qua tôi đã dốc hết toàn bộ tâm huyết của mình, bỏ ra mọi nỗ lực mới có được thành tựu ngày hôm nay. Anh không thể chỉ một câu nói mà phủ nhận tất cả những gì tôi đã bỏ ra. Ngọc tiểu thư có lẽ hơi tự đánh giá quá cao bản thân rồi. Cô có ý gì? Năm đó nếu không phải chủ nhân của tôi âm thầm giúp đỡ, Ngọc gia bản thành của cô là cái thá gì chứ? Năm đó ta bị trọng thương, lầm tưởng được cô cứu. 3 năm trước ta đến báo ân. Lúc đó Ngọc gia của cô đối mặt với phá sản. Cô vì muốn cứu Ngọc gia, bất đắc dĩ mới tuyển rể. Khi đó cô chịu đả kích nặng nề. Ta lo lắng thân phận của ta sẽ mang lại áp lực quá lớn cho cô, cho nên ta đã chọn ở bên cạnh cô với thân phận bình thường. Cứ thế ở bên đã 3 năm. Nhưng 3 năm bầu bạn này đối với cô và ta mà nói đều vô nghĩa, bởi vì Khả Khanh mới là ân nhân cứu mạng của ta. Chúng ta đi thôi.
Tây Cảnh sắp đổi chủ rồi. Chào ông Tiền Tổng, tôi là Ngọc Khả Nhân của du lịch Điền Nam. Alo, chào ông Trần Tổng. Tôi là Ngọc Khả Nhân của, không phải tôi không đầu tư đâu, mà là chúng tôi không dám đầu tư. Kẻ rể bỏ đi của cô, ngay cả người thừa kế tứ đại thế gia cũng dám lấy mạng. Chúng tôi không dám đắc tội với hắn ta đâu. Thật ngại quá. Xin lỗi. Ngọc Tổng, báo cáo tài chính quý này ra rồi. Thánh Tôn đại nhân, tất cả mọi chuyện hôm nay đều là hiểu lầm. Là do tôi đã không tìm hiểu rõ sự thật mà đã mạo phạm Thánh Tôn đại nhân. Châu Trường An tôi xin lỗi Thánh Tôn đại nhân. Ngài có yêu cầu gì cứ việc nói ra, Châu gia chúng tôi nguyện dốc hết tất cả để làm hài lòng Thánh Tôn đại nhân. Tuyệt đối không dám nói thêm lời nào. Tô gia chúng tôi cũng xin lỗi Thánh Tôn đại nhân, nguyện dốc hết sức lực để bù đắp lỗi lầm của tôi. Giang gia chúng tôi cũng nguyện ý thành tâm xin lỗi Thánh Tôn đại nhân, dốc hết tất cả để bù đắp lỗi lầm. Đúng, Tào gia chúng tôi cũng vậy. Hôm nay là do chúng tôi có mắt không tròng, không nhận ra chân dung Thánh Tôn, nguyện dốc hết sức lực để xin lỗi. Vậy thì ta sẽ không truy cứu nữa. Tất cả đứng dậy đi. Các người hãy tự đoạn tuyệt đường sống đi. Thánh Tôn đại nhân, ngài đây. Thánh Tôn đại nhân, ngài. Đây là đùa phải không? Ta chưa bao giờ đùa giỡn. Điều này e rằng hơi làm khó người khác rồi. Sao? Không làm được sao? Thánh Tôn đại nhân, ý của chúng tôi là nếu ngài đưa ra yêu cầu khác, chúng tôi đều có thể đáp ứng. Các người đừng quên, con trai và con gái của các người đều đã mất mạng trong tay ta. Sao? Không muốn báo thù nữa sao, Thánh Tôn đại nhân? Nghịch tử này của tôi vì đắc tội với ngài, bây giờ đã bị suy nhược thần kinh, hơi có vẻ ngớ ngẩn. Nhưng tất cả những điều này đều là do hắn tự chuốc lấy. Đúng vậy, nghịch tử đó của tôi cũng là vì đã mạo phạm ngài, nên mới bị ban mất mạng. Hắn ta đáng bị như vậy. Đúng, bọn chúng đều là tự chuốc lấy. Chúng tôi chấp nhận tất cả những điều này. Con gái ta cũng vậy. Cho nên chuyện đã qua rồi, mong ngài bỏ qua không truy cứu. Chỉ nói chuyện hôm nay thôi. Như cổ phần của công ty chúng tôi, gia sản, thậm chí là bảo vật hiếm có trên đời, ngài cứ tùy ý đưa ra yêu cầu, chúng tôi đều sẵn lòng bồi thường. Nhưng cái này, tự đoạn tuyệt đường sống thì mong Thánh Tôn đại nhân hãy nương tay cho chúng tôi một lần. Khi các ngươi chặt đứt đường sống của ta, còn quả quyết hơn bây giờ nhiều. Thánh Tôn đại nhân, hôm nay các quyền quý Tây Cảnh tề tựu đông đủ tại đây. Ngài bảo tất cả chúng tôi tự đoạn tuyệt đường sống, chẳng khác nào ra lệnh cho các thế gia bị xóa tên khỏi Tây Cảnh vậy. Sao thế? Không làm được sao? Thánh Tôn đại nhân, ngài trấn giữ biên cương, bảo vệ quốc gia, lại còn là đại tướng phong cương số 1000 năm của Đại Hạ, được Tử Cấm phong tặng. Trong lòng chúng tôi rất kính trọng ngài. Nhưng ngài phải hiểu, mọi việc đều phải trở lại một đường lui. Dám cả gan chống đối Thánh Tôn, tội chồng thêm tội. Thánh Tôn, hôm nay chúng tôi quả thật đã mạo phạm ngài, nhưng chúng tôi đã sẵn lòng thành tâm hối cải, hạ mình để bù đắp. Nếu ngài vẫn cứ khăng khăng làm theo ý mình, quét sạch chúng tôi, điều này tuyệt đối không thể. Tất cả những người có mặt ở đây, không ai không phải là gia tộc hiển hách ở Tây Cảnh, gốc rễ sâu rộng, nền tảng sâu dày. Thánh Tôn, nếu ngài làm như vậy, nhất định sẽ gặp phản phệ. Tô gia chủ nói rất đúng. Giang gia chúng tôi là thế gia hàng đầu Tây Cảnh. Thánh Tôn, ngài chỉ một câu nói nhẹ bẫng đã muốn chúng tôi tự đoạn tuyệt đường sống sao? Thánh Tôn đại nhân, ngài phải suy nghĩ cho kỹ. Nếu ngài nhất định muốn làm thật, thì gia tộc Tào chúng tôi không chấp nhận. To gan, các người muốn tạo phản sao? Không dám. Chúng tôi chỉ muốn cầu sinh tồn. Lời xin lỗi và bồi thường này đã đủ rồi. Nhưng bảo chúng tôi tự đoạn tuyệt đường sống, có ai có thể chấp nhận được? Tôi không chấp nhận. Chúng tôi đều không chấp nhận. Chúng tôi đều không chấp nhận. Ngài là Thánh Tôn cao quý,
khiến chúng tôi kính sợ. Đó là vì chúng tôi còn đường sống. Tối nay, nếu chúng tôi đồng lòng hiệp lực, dốc toàn lực hành động, Thánh Tôn đại nhân, ngài sẽ làm thế nào? Người chắc chắn như vậy sao? Rằng ta không có cách nào với các ngươi? Có gì đó không đúng. Có gì đó rất không đúng. Ta Tô Thu Bạch, tung hoành Tây Cảnh hơn 40 năm, tự tay xây dựng Tô gia trở thành thế gia hàng đầu Tây Cảnh. Thánh Tôn đại nhân, ngài viễn chinh biên cương, ở Tây Cảnh không có chút thực lực và nền tảng nào. Nếu ngài thật sự có thủ đoạn khiến mọi người tâm phục khẩu phục, tại sao không lấy ra đi? Được, Tô Thu Bạch, hôm nay ta sẽ thỏa mãn nguyện vọng cầu bại của ngươi. Ngọc Băng, có trong vòng 3 phút khiến Tô gia phá sản. Vâng. Nền tảng và cơ nghiệp bao năm của Tô gia ta, không phải Thánh Tôn đại nhân muốn xóa sổ trong 3 phút là được đâu. Ở Tây Cảnh này, không ai làm được điều đó đâu. Đúng vậy. Giang gia Tây Cảnh nguyện cùng Tô gia tiến thoái lưỡng nan. Tạo ra Tây Cảnh nguyện cùng Tô gia tiến thoái lưỡng nan. Tốt. Vậy thì thanh toán luôn một thể. Sắp có chuyện rồi. Chắc chắn sắp có chuyện rồi. Xem ra Thánh Tôn đại nhân hôm nay Tô tổng, không hay rồi. Tập đoàn mình bị một tập đoàn tài chính không rõ nguồn gốc tấn công. Tình hình rất nguy hiểm. Sắp phá sản rồi. Ngươi nói cái gì? Sao lại thế này? Xong rồi, ngài. Thánh Tôn đại nhân tha mạng. Translated and Chủ nhân của ta là vị anh hùng cái thế này. Ở Đại Hạ, thực lực của ngài ấy thông thiên. Các ngươi chỉ là 3 thế gia Tây Cảnh nhỏ bé, muốn diệt các ngươi. Một cuộc điện thoại là đủ rồi. Các ngươi thật ngông cuồng, coi trời bằng vung, ỷ thế hiếp người, không hề có lòng kính sợ. Vậy ta chỉ có thể hủy diệt các ngươi. Ngài dựa vào đâu mà nói chúng ta ngông cuồng? Ngài căn bản không biết chúng ta đã nỗ lực đến mức nào. Đúng vậy. Ngọc tổng những năm qua để đưa công ty phát triển lớn mạnh, không biết đã bỏ ra bao nhiêu tâm huyết. Ngài căn bản không biết họ đã trải qua những gì, càng không có tư cách để đánh giá họ. Quả thực đã bỏ ra rất nhiều. Năm đó vì lợi ích mà kết hôn với ta, trước khi nhận được hàng chục tỷ tiền đầu tư liền quay lưng ly hôn với ta, leo bám quyền quý và Vạn Tượng Vương cung. Sự cống hiến của ngươi thật sự quá lớn. Ta nói cho các ngươi biết, quyền lực của các ngươi không phải do Vạn Tượng Vương cung ban cho, càng không phải do Tử Cấm ban cho, là do vạn ngàn dân chúng trao tặng cho các ngươi. Thế nhưng các ngươi thì sao? Đã làm gì? Các ngươi tự cho mình là cao hơn người khác, oai phong lẫm liệt quá nhỉ? Chuyện gì? Đào Hàn Dương, người tiêu đời chắc rồi. Con trai, con mau quỳ xuống cho ta. Hắn ta nghĩ hắn ta là ai chứ? Sao thế? Ý của ngươi là ta không xứng sao? Chỉ là một tên bảo vệ thối tha, con rể bị bỏ của Ngọc gia, một tên lừa đảo vô dụng. Ngươi có tư cách gì mà bắt ta quỳ? Ta nói cho các ngươi biết, hắn ta căn bản không phải Vạn Tượng Vương. Đồ khốn nạn, ngươi mau quỳ xuống cho ta. Xin lỗi Thánh Tôn đại nhân. Các ngươi đều bị hắn ta lừa rồi. Hắn ta thật sự không phải Vạn Tượng Vương. Đào Hàn Dương không phải Vạn Tượng Vương sao? Châu Hoành, lời ngươi vừa nói đã phạm tội đại nghịch bất đạo. Ngươi có thể nắm giữ Vạn Tượng Vương cung là người khác. Hắn ta căn bản không xứng. Ngươi có biết lời ngươi nói này đại diện cho điều gì không? Cháu trai Châu, có bằng chứng không? Đây là lời nói phạm tội mất đầu đó, không thể nói bừa. Cháu trai, lấy bằng chứng đi. Mọi người hãy nghĩ xem, cho dù hắn ta ở cảnh giới Thánh Tôn, thậm chí võ công cái thế, nhưng hắn ta có tư cách gì để ngồi lên vương vị này, thậm chí tiếp quản Vạn Tượng Vương cung này? Nhưng hắn ta là người thừa kế của Vạn Tượng Vương mà. Người thừa kế thì sao chứ? Hắn ta là người thừa kế của Vạn Tượng Vương, không phải người thừa kế của Vạn Tượng Vương cung này. Cháu trai Châu nói không sai. Hắn ta là Thánh Tôn cao quý, là thủ lĩnh của Tây Cảnh,
là người thừa kế của Vạn Tượng Vương. Vậy ngươi là người thừa kế của Vạn Tượng Vương cung sao? Người đời đều biết, người thừa kế của Vạn Tượng Vương chính là người thừa kế Vạn Tượng Vương cung này. Người đời đều biết. Người đời nào? Ai đều biết. Ngươi gọi hắn ta ra đây. Ngươi có tử cấm điều lạnh không? Lấy điều lạnh ra cho mọi người xem. Vậy ngươi nói xem, Vạn Tượng Vương cung này nên do ai tiếp quản đây? Đương nhiên là nghĩa phụ của ta, Phong Lôi Vương. Lão nhân ra người vì Tây Cảnh, vì Vạn Tượng Vương cung đã cống hiến hết mình bao nhiêu năm nay, mới có được cảnh tượng thịnh vượng ngày nay. Người ấy có tư cách nhất để thừa kế vương vị. Phong Lôi Vương, Phong trưởng lão. Phong trưởng lão trong thời gian Vạn Tượng Vương khuyết vị đều là đại diện cho thân phận thánh tôn. Theo thâm niên mà nói, ai có tư cách nắm giữ Vạn Tượng Vương cung này thì không ai khác ngoài Phong trưởng lão. Quả đúng là như vậy. Hơn nữa, Phong trưởng lão từ trước đến nay hành sự công bằng, đối xử với chúng ta không tệ. Chúng ta từ trước đến nay đều kính trọng Phong trưởng lão. Đào Hàn Dương, còn có gì ngươi không dám làm nữa không? Bây giờ xem ra, ngươi chẳng qua chỉ là kẻ đứng sau hai người phụ nữ này và Ngọc Khả Khanh, chỉ là đồ dựa vào phụ nữ mà thôi, vô sỉ đến cực điểm. Ngươi chẳng qua chỉ là một con chó bên cạnh Ngọc Khả Nhân, chó cậy thế chủ. Ngươi có tư cách gì mà ở đây la lối om sòm? Ngươi dám mắng ta? Ngươi nếu còn dám nói bậy, ta sẽ lấy mạng ngươi. Đào Hàn Dương, ngươi đứng sau lưng phụ nữ đúng là không có giới hạn, vẫn còn giả bộ ra vẻ. Nếu ngươi thật sự là Vạn Tượng Vương, vậy thì hãy đưa ra bằng chứng. Nếu ngươi không đưa ra được bằng chứng, ngươi chính là đang nói dối. Đúng vậy, đưa ra bằng chứng. Ta cho các ngươi một cơ hội. Hãy rút lại tất cả những lời các ngươi đã nói. Mắt chó của ngươi mù rồi sao? Chẳng qua chỉ là một kẻ giả mạo mà lại dám cho chúng ta cơ hội. Rốt cuộc là ai đã cho ngươi dũng khí và tự tin như vậy? Đào Hàn Dương, ta khuyên ngươi nên lập tức chịu tội, đừng có được voi đòi tiên. Được, các ngươi muốn bằng chứng, vậy ta sẽ cho các ngươi. Tượng thần nghe lệnh. Hiện. Tượng thần, đây chẳng lẽ chính là tượng thần hộ vệ của Vạn Tượng Vương cung trong truyền thuyết? Tượng thần hộ vệ chỉ nghe lệnh của Vạn Tượng Vương. Vạn Tượng Vương, Đào Hàn Dương, cho dù ngươi thật sự là Vạn Tượng Vương, ba vị thánh tôn cảnh giới liên thủ cũng có thể lấy mạng ngươi. Sao phải làm lễ lớn như vậy? Ta chỉ là một kẻ con rể bị nhà họ Ngọc ruồng bỏ, giả mạo Vạn Tượng Vương, chẳng phải nên bị lấy đầu thị chúng sao? Là chúng ta sai rồi. Chúng ta hồ đồ quá. Thánh tôn tha mạng, là chúng ta đã tin lời tên tiểu tử thối Châu gia này. Đây là hiểu lầm. Châu Hoành, vu khống thánh tôn là giả. Chị, tội hắn lấy đầu thị chúng. Cũng đúng, các ngươi chính là đã tin lời nhảm nhí của Châu Hoành, nên mới liên tục gây khó dễ cho ta. Tiếp theo, các ngươi nên chịu hình phạt gì? Trong lòng đã rõ rồi chứ? Sao vậy? Không hiểu lời ta nói sao? Hôm nay toàn bộ quyền quý Tây Cảnh, kẻ giới mạo phạm bề trên, tội không thể tha. Ngọc Băng, Ngọc Mặc, từng người nghiêm trị. Kẻ không tôn trọng thánh tôn, trượng hình 50. Tứ đại thế gia, trượng hình 100. Tịch thu toàn bộ tài sản, sung vào quốc khố. Châu Hoành, mạo phạm bề trên, bất kính thánh tôn, trượng hình 100. Ban tử. Châu Hoành ở đâu? Hỏng rồi. Chủ nhân, Khả Khanh muội muội không thấy đâu rồi.
Châu Hoành, người chán sống. Tìm kiếm trong phạm vi 10 km. Tìm thấy Châu Hoành, lập tức lấy mạng. Đào Hàn Dương, người là Vạn Tượng Vương. Được thôi, ta muốn người mất mạng. Đào Hàn Dương, ngươi sẽ không kiêu ngạo được bao lâu nữa đâu. Ta sẽ bắt đầu từ người phụ nữ của ngươi, đòi chút lãi suất. Khả Khanh, ngươi chạy đi. Hàn Dương sẽ không tha cho ngươi đâu. The film was Ngươi đừng qua đây. translated and Ngươi đừng sợ. narrated by M Media. Ta chỉ muốn từ trên người ngươi đòi chút lãi suất. Ai bảo ngươi là phụ nữ của hắn? Hôm nay, ta muốn Đào Hàn Dương hối hận cả đời. Châu Hoành, ngươi chán sống. Thả Khả Khanh ra, ta tha cho ngươi một mạng. Châu Hoành, thả Khả Khanh ra. Anh Hàn Dương, cứu em. Mau cứu em. Chỉ còn một bước. Chỉ còn một bước nữa thôi. Dám tiến thêm một bước nữa, ta sẽ lấy mạng cô ta. Châu Hoành, người rốt cuộc muốn gì? Đến muộn một chút không phải tốt hơn sao? Tại sao cứ phải phá hỏng chuyện tốt của ta? Ta còn chưa bắt đầu hưởng thụ nữa. Thả Khả Khanh ra, ta tha cho ngươi một mạng. Ngươi nghĩ ta sẽ ngốc nghếch giống những người trong hoàng cung đó? Bị ngươi lừa gạt sao? Ngươi không phải chỉ muốn cô ta sống sao? Lùi lại. Ta bảo ngươi lùi lại. Ta đếm đến 3. Nếu ngươi còn không lùi lại, ta sẽ lấy mạng cô ta ngay bây giờ. Lùi. Lùi nữa. Đào Hàn Dương, đừng vội vui mừng quá sớm. Vở kịch hay của chúng ta còn ở phía sau. Chủ nhân, Châu Hoành và Châu Trường An đã trốn thoát. Tất cả tài sản của Châu gia đều đã bị niêm phong. Tất cả mọi nơi đều đã tìm kiếm rồi, không phát hiện bất kỳ dấu vết đáng ngờ nào. Sống phải thấy người, mất phải thấy xác. Tuân lệnh. Khả nhân, ngươi cứ yên tâm đi. Lần này nghĩa phụ của ta đã mời Thánh Tôn Tam Cảnh, nhất định có thể khiến Đào Hàn Dương này sống không yên. Chúng ta thật sự phải làm như vậy sao? Em quá lương thiện rồi. Đào Hàn Dương có tha cho em sao? Hắn ta đã tự tay hủy hoại hàng chục tỷ tài chính đó của em. Ngọc Tổng, hắn ta chính là một tên vong ân bội nghĩa. Ngài nghĩ xem, Ngọc gia 3 năm trước phá sản, hắn ta rõ ràng có thực lực, có thể giúp đỡ, nhưng lại không quan tâm. Mà bây giờ, thấy ngài sắp thăng tiến như diều gặp gió, hắn ta lại ra tay hủy hoại. Đơn giản là không bằng cầm thú. 3 năm tình cảm, hắn ta không hề nể tình em chút nào. Em hà tất phải thương hại hắn ta, nhưng cũng không đến mức phải lấy mạng hắn ta chứ. Khi nào em mới có thể suy nghĩ một chút về tương lai của chúng ta? Anh vì em đã trả giá tất cả của Châu gia. Chẳng lẽ trong lòng em, anh còn không bằng tên súc sinh đó sao? Không phải đâu Châu thiếu, anh đừng hiểu lầm. Em, hắn ta tuy là Thánh Tôn Tây Cảnh, nhưng lần này đã đắc tội với tất cả quyền quý ở Tây Cảnh chúng ta. Công đạo ở bên phía chúng ta. Các ngươi để ta suy nghĩ kỹ một chút. Không còn thời gian nữa, bây giờ chúng ta đang ngàn cân treo sợi tóc. Châu Hoành, anh có thể chỉ trời thề rằng đời này anh chỉ yêu một mình em. Nếu vi phạm lời thề này, cháu gái Ngọc, Thông gia, Phong Lôi Vương và Châu gia ta có mối giao hảo sâu sắc. Chỉ cần hắn ta nắm lại Vạn Tượng Vương cung, hai nhà chúng ta sẽ trực tiếp trở thành quyền quý hàng đầu Tây Cảnh. Đến lúc đó, ngay cả người của Vạn Tượng Vương cung thấy chúng ta cũng phải cung kính. Thật sao? Điều này đối với Ngọc Tổng, đối với công ty mà nói thì quá tốt rồi. Vì Ngọc gia chúng ta, con cũng không thể do dự nữa. Alo, ta biết rồi. Nghĩa phụ của con đã chuẩn bị xong xuôi rồi. Bây giờ chỉ chờ bên chúng ta thôi. Nghĩa phụ xưa nay sẽ không làm chuyện không có nắm chắc. Khả nhân, bây giờ chỉ trông cậy vào em thôi. Cháu gái Ngọc, muốn Ngọc gia và Châu gia quật khởi thì phải sớm quyết định. Từ xưa đến nay, người làm việc lớn không câu nệ tiểu tiết. Khi cần quyết thì phải quyết, sẽ không bị rối loạn.
nên dứt mà không dứt, nhất định sẽ gặp tai ương. Khả nhân, Ngọc gia chúng ta trông cậy vào con đấy. Mỹ Bình, gửi thiệp mời đi. Tại sao? Tại sao tôi không phát hiện sớm hơn? Tại sao tôi không đến sớm hơn? Khả Khanh, xin lỗi. Chủ nhân, có tin tức rồi. Ngọc Khả Nhân và Châu Hoành sẽ tổ chức tiệc đính hôn tại Thịnh Thế Lâu. Cái gì? Hoàn toàn là sự thật. Đã có một số thế gia nhận được thiệp mời rồi. Chủ nhân, bước tiếp theo chúng ta phải làm gì? Bọn chúng dám Đào Hàn Dương ta tung hoành chiến trường. Người mất trong tay ta nhiều như sao trên trời. Thế mà chưa từng nghĩ tới có một ngày cũng sẽ có người dám ức hiếp ta. Chăm sóc tốt Khả Khanh. Hỉ. Sao người đến ít vậy? Người đến đều là khách bên ngài. Bên Châu thiếu gia hình như không ai đến. Châu gia ta đã bị đưa vào danh sách truy sát của Vạn Tượng Vương cung. Bọn họ sao dám đến? Đều tại cái tên Đào Hàn Dương đó. Nếu không phải vì hắn ta, tiệc đính hôn của ngài chắc chắn sẽ rất náo nhiệt. Ta cũng muốn cùng Khả Nhân tổ chức bữa tiệc này. Nhưng quan trọng hơn là chúng ta phải mượn bữa tiệc này để tên Đào Hàn Dương đó lộ diện. Châu Hoành, ra đây chịu tội đi. Không phải là chồng cũ của Khả Nhân sao? Chồng cũ gì chứ? Đây chính là một tên con rể bị bỏ mà thôi. Nghe nói cái tên vô dụng này đã phá hỏng buổi họp huy động vốn của Khả Nhân. Đúng là một tên vong ân bội nghĩa. Cái tên vong ân bội nghĩa nhà ngươi sao còn mặt mũi mà đến đây? Sao vậy? Có phải trong lòng vẫn còn vương vấn Khả Nhân nhà chúng tôi hối hận vì ly hôn rồi sao? Hôm nay Khả Nhân sẽ cùng Châu thiếu gia đính hôn rồi đấy. Ngươi cứ hối hận đi. Tôi kính trọng các vị là bề trên, đừng được voi đòi tiên. Ngươi cũng chỉ có thể đắc ý lúc này thôi. Lát nữa sẽ có lúc ngươi phải cầu xin tha thứ. Cái đồ vong ơn bội nghĩa này nhưng là Tây Cảnh Thánh Tôn đường đường chính chính, lại còn là nhân vật tai to mặt lớn ở trung tâm Tử Cấm. Chúng ta nói chuyện phải cẩn thận một chút. Nếu đắc tội với kẻ vong ơn bội nghĩa này, khó giữ được cái mạng nhỏ này. Âm dương quái khí, đảo lộn trắng đen, chính là nói mấy tiểu nhân như tên hề các ngươi. Ngươi, Đào Hàn Dương, nếu ngươi còn chút tình nghĩa, vậy ta rất hoan nghênh ngươi. Nếu ngươi không còn chút tình cũ nào thì đừng trách ta. Ta không có hứng thú với việc ngươi đính hôn với ai. Bảo Châu Hoành ra đây. Đồ vong ơn bội nghĩa, quả nhiên là kẻ bạc tình bạc nghĩa. Là ta đã mù mắt. Năm đó lại để ngươi ở rể Ngọc gia chúng ta. Đồ khốn nạn. Sớm biết ngươi hôm nay lại như thế này. 3 năm trước chúng ta cứ tùy tiện đi, nhặt một người trên đường cũng sẽ không để ngươi bước vào cửa Ngọc gia ta. Vừa hay, ta cũng rất hối hận 3 năm trước đã ở rể Ngọc gia ngươi. Ngươi cái đồ vong ân mất hết lương tâm, loại lời này ngươi cũng nói ra được sao? Ngọc Khả Khanh cái con tiện nhân đó lại cấu kết với ngươi. Đúng là một đôi gian phu dâm phụ. Tất cả những gì hôm nay đều là do các ngươi tự chuốc lấy. Đào Hàn Dương, ngươi hại Ngọc gia ta thảm như vậy, phá hoại đại hội đầu tư của ta, bây giờ lại đến gây rối ở tiệc đính hôn của ta. Ngươi thật độc ác. Ngươi tự hỏi lòng mình xem, rốt cuộc là ai độc ác, vô tình vô nghĩa, lòng dạ sắt đá. Ngươi cút đi cho ta, tiệc đính hôn của ta không hoan nghênh ngươi. Đừng mà Khả Nhân, hôm nay hai chúng ta đính hôn. Vị Thánh Tôn đại nhân này đã đến, không biết có mang theo quà gì không? Châu Hoành, ngươi cuối cùng cũng chịu lăn ra rồi. Thánh Tôn đừng tức giận. Không mang quà sao? E là không mua nổi nhỉ. Nhưng đã đến rồi thì bữa cơm này chúng ta vẫn sẽ ban cho ngươi một bữa. Cái đồ vong ơn bội nghĩa này chỉ là một tên nghèo kiết xác, còn mặt mũi đến tham dự tiệc đính hôn của Khả Nhân nhà chúng ta. Về phần quà cáp,
Ta thì có mang theo một ít. Ta sợ ngươi không chịu nổi. Thánh Tôn đại nhân khách sáo rồi. Ai cũng biết ngươi là một tên bảo vệ thối tha, chẳng kiếm được mấy đồng. Món quà này của ta chính là lấy mạng ngươi. Cái đồ vong ơn bội nghĩa này lấy mạng người rồi. Mau cứu mạng, ngươi dám. Châu Hoành này là tội phạm quan trọng, bị Vạn Tượng Vương cung truy nã. Ai dám tiến thêm một bước nữa, máu sẽ vương vãi tại chỗ. Vạn Tượng cung bắt người sao? Con sói mắt trắng này là người của Vạn Tượng Vương cung sao? Các ngươi đừng nghe con sói mắt trắng này nói bậy. Hắn ta lòng dạ hiểm độc, đơn giản là không bằng cầm thú. Mọi người đừng nghe hắn ta. Loại người lòng lang dạ sói như thế này căn bản không biết cái gì gọi là lễ nghĩa liêm sỉ. Thánh Tôn đại nhân, uy phong thật lớn. Ta ở ngay đây, ngươi cứ việc lấy mạng. Chỉ là hôm nay ngươi có thể lấy mạng được tất cả mọi người sao? Muốn bắt người, trước tiên phải qua được cửa ải của ta đã. Dám động đến con rể tương lai của ta, để ta kết liễu cho ngươi xem. Tuyệt đối không thể để hắn ta đạt được mục đích. Đào Hàn Dương, tất cả quý vị có mặt ở đây hôm nay đều là người sáng suốt. Những việc ngươi làm nếu là đúng, họ không thể nào ngăn cản ngươi. Cái kiểu nói chuyện mỉa mai của ngươi càng ngày càng đạt đến trình độ thượng thừa. Là Châu Hoành dạy sao? Châu Hoành là vị hôn phu của ta, ngươi không động vào hắn được đâu. Ngọc Khả Nhân, ngươi che giấu cho tội phạm bị truy nã của Vạn Tượng Vương cung có nghi ngờ đồng lõa. Ngươi có biết tội của mình không? Ngươi là cái thá gì chứ? Ăn gan hùm mật báo rồi sao mà cũng dám định tội Ngọc tổng của chúng ta? Các ngươi đều đang phạm tội. Phạm tội sao? Châu gia và Ngọc gia của ta bây giờ là người một nhà. Còn ngươi, Đào Hàn Dương, từ hôm nay trở đi là kẻ thù. Ngươi thật sự hết thuốc chữa rồi. Đúng vậy, ngày trước ta đúng là mù mắt mới kết hôn với ngươi. Bây giờ Châu Hoành là một lòng một dạ yêu ta, cũng dốc hết sức lực giúp ta. Ngươi làm được không? Ngươi không làm được, chỉ biết lằng nhằng với con tiện nhân Ngọc Khả Khanh đó đến phá hoại chuyện tốt của ta. Đánh đi, đánh vào đây. Tránh ra. Không tránh. Ta cũng không tránh. Không tránh. Ta cũng không tránh. Đào Hàn Dương, ta xem bây giờ ngươi có thể làm gì được chúng ta. Vẫn còn quá non nớt. Ngươi căn bản không biết Châu Hoành đã làm gì. Ngọc Khả Nhân, sự kiên nhẫn của ta có hạn, nhưng sự kiên nhẫn của ta sớm đã không còn rồi. Hôm nay ngươi hoặc là cút đi, hoặc là ngồi yên đó. Ngươi đang cản trở ta bắt giữ cha con Châu Hoành. Ngươi lấy mạng ta phải không? Châu Hoành suýt chút nữa đã lấy mạng Khả Khanh đấy. Khả Khanh không phải là em gái của Khả Nhân sao? Châu thiếu gia là người thừa kế của tứ đại gia tộc, sao có thể hại Khả Khanh được chứ? Đào Hàn Dương, ngươi vì muốn bắt ta, ngay cả lời nói dối này ngươi cũng có mặt mũi mà bịa ra sao? Cháu gái Khả Khanh đã đi theo cái tên Bạch Nhãn Lang như ngươi. Ngươi vì muốn bắt cha con ta, vu khống con trai ta. Ngươi đúng là một tên rác rưởi hèn hạ bẩn thỉu. Châu thiếu gia làm việc quang minh lỗi lạc. Ngươi cho dù muốn lừa người cũng nên tìm một lý do nào đó tốt hơn đi chứ. Muội muội Khả Khanh thông minh lương thiện như vậy, một lòng một dạ đối đãi với ngươi, ngược lại là ngươi lòng dạ xấu xa. Ngươi quá độc ác rồi. Nàng ta dù có tệ đến mấy cũng đã đi theo ngươi rồi. Sao ngươi có thể sau lưng lợi dụng nàng làm bia đỡ đạn chứ? Trái tim của ngươi là bằng gì vậy? Sao lại đen tối như vậy chứ? Ngươi vì muốn báo thù, ngay cả loại lời nói dối này ngươi cũng nói ra được. Bố, đừng chấp nhặt với tên xúc sinh này. Ngươi trả Khả Khanh lại cho ta. Ngươi trả lại cho ta. Nếu các ngươi đã cố chấp không tỉnh ngộ, vậy ta cũng chỉ có thể cùng các ngươi xé rách mặt nạ thôi. Ngươi, Châu Hoành, chịu tội đi. Đào Hàn Dương, ngươi dám? Phong Lôi Vương, mau cứu Hoành Nhi. Đừng động vào con ta. Đánh đứa nhỏ. Lão già cuối cùng cũng đến rồi. Hỗn xược. Đào Hàn Dương, ngươi tịch thu gia sản của ta, hại con trai ta. Ta với ngươi không đội trời chung. Tên khốn, mau thả Châu thiếu gia ra. Yên tâm, điều này quá bất công với hắn. Phong Lôi Vương đại nhân, xin ngài hãy làm chủ cho Hoành Nhi, trừng trị nghiêm khắc tên bại hoại này. Nghe nói Châu gia và Vạn Tượng Vương cung, Phong trưởng lão có giao hảo. Châu Hoành đã bái Phong trưởng lão làm nghĩa phụ. Chẳng lẽ Phong Lôi Vương chính là Phong trưởng lão sao? Người có phong thái như vậy chắc hẳn chính là lão nhân gia đó. Yên tâm, lão phu hôm nay nếu không thay con đòi lại công đạo này thì không xứng làm nghĩa phụ. Đào Hàn Dương, giao Châu Hoành ra đây. Bản tôn chính là từ Thi Sơn huyết hải sống sót trở về, lấy mạng một tên nhóc danh còn con. Phong trưởng lão, không cần phải làm ầm ĩ lên như vậy. Ngươi đánh nghĩa tử của ta trọng thương,
Theo Vạn Tượng Vương luật, tội đáng chu diệt. Ngươi là cái thá gì? Cũng xứng lấy mạng ta sao? Ngươi tàn hại tứ đại thế gia, xúc phạm quyền quý Tây Cảnh, trà đạp uy quyền Vạn Tượng Vương cung, thậm chí khiến 2 vị trưởng lão tự tàn, mưu phản ngôi vị Vạn Tượng Vương. Bất kể điều nào, ngươi đều không thể thoát, vì muốn vu khống ta, đặt ra một loạt tội danh không có thật. Vất vả rồi. Những tội trạng này của ngươi, lão phu đều có nhân chứng. Ngươi còn dám ngụy biện sao? Phong Lôi Vương đại nhân, ta chính là nhân chứng. Ta có thể chứng minh tất cả tội lỗi đã phạm của con sói mắt trắng này. Ta cũng có thể làm chứng. Kể từ khi ta kế thừa y bát của Vạn Tượng Vương, ngươi vẫn là người đầu tiên dám lớn tiếng như vậy. Ngươi đã khuấy động Tây Cảnh của ta đến mức trời long đất lở, trà đạp uy quyền của Vạn Tượng Vương cung. Ngươi không xứng kế thừa y bát của Vạn Tượng Vương, càng không xứng đáng được phong trong tử cấm. Người ở cảnh giới thánh tôn như hắn, ta vốn tưởng sẽ mang trong lòng thiên hạ giúp đỡ chính nghĩa, được vạn người kính ngưỡng, nhưng không ngờ hắn lại là một kẻ tiểu nhân gian xảo. Phong trưởng lão, xin hãy vì dân chúng Tây Cảnh ta trừ bỏ kẻ ác đầy tội lỗi này. Ta còn có tội danh gì nữa? Hãy nói hết ra đi, ta cũng muốn nghe xem. Đào Hàn Dương, người mạo danh Vạn Tượng Vương vốn dĩ đã là tội khó tha. Ta khuyên ngươi lập tức theo Phong Lôi Vương về Vạn Tượng Vương cung chịu tội. Biết đường quay đầu lại mới là lựa chọn duy nhất của ngươi. Tội muốn thêm vào, lo gì không có cớ. Ngươi chẳng phải là tham lam ngôi vị Vạn Tượng Vương sao? Hồ đồ. Vạn Tượng lệnh đại diện cho thân phận Vạn Tượng Vương chính là ở đây. Ngươi có bản lĩnh thì đến mà lấy. Lão phu chưa từng có ý định tham lam ngôi vị Vạn Tượng Vương. Ngươi mau chóng tự phế võ công, ngoan ngoãn giao Vạn Tượng lệnh ra đây. Nếu nói về sự giả dối, Phong trưởng lão quả là vô song thiên hạ rồi. Nghĩa tử của ngươi đây đã phạm phải tội tày trời, khó thoát khỏi kiếp nạn này. Còn ngươi lại còn không biết xấu hổ mà đảo lộn trắng đen. Dã tâm lang sói đã lộ rõ. Kẻ đáng tội là ngươi. Mau chóng thả Châu thiếu ra. Phong trưởng lão còn có thể ban cho ngươi một toàn thây. Muốn Vạn Tượng lệnh thì đến mà lấy. Phong trưởng lão, ngươi một mình không dám đến đây đâu. Ngươi mau gọi đồng bọn của ngươi ra đi. Ngươi, sao ngươi biết? Ngươi tưởng dã tâm cướp quyền đoạt vị của ngươi, ta sẽ không biết sao? Âu Dương Vô Đạo, Tượng Nam Thiên, Diệp Lưu Vân, cút ra đây. Tây Cảnh Thánh Tôn, vẫn khỏe chứ? 3 vị thánh tôn của các cảnh giới khác cũng đến rồi. Trời ơi, hôm nay 3 vị thánh tôn của các cảnh giới lại tề tựu ở đây. 100 năm khó gặp. Kính chào Tây Cảnh Thánh Tôn. Không ngờ 3 vị vậy mà cũng cùng Phong trưởng lão cấu kết làm điều xấu. Tây Thánh Tôn nói quá rồi, hắn không xứng. Lão già này tuy gian xảo, nhưng chúng ta cũng không mắc bẫy hắn. Vậy các vị đến đây chuyến này là vì chuyện gì? 4 vị thánh tôn chúng ta không thể tùy tiện rời khỏi nơi trấn thủ chức trách. Tây Cảnh Thánh Tôn cũng biết, nếu muốn 4 vị thánh tôn rời khỏi địa phận, trừ khi có người xảy ra biến cố lớn. Biến cố lớn mà các vị nói chính là loạn trong Tây Cảnh của ta. Chuyện nội loạn trong Tây Cảnh là chuyện riêng của Tây Cảnh, chúng ta không có quyền can thiệp. 3 vị thánh tôn, Đào Hàn Dương giả mạo Vạn Tượng Vương, xem thường uy quyền của Vạn Tượng Vương cung, khiến Tây Cảnh không được yên ổn. Xin 3 vị thánh tôn nhất định giúp Tây Cảnh của ta. Theo lời ngươi nói, Tây Cảnh Thánh Tôn hành sự quả thật không chu toàn, chúng ta cũng cần ra mặt hòa giải. Thánh Tôn đại nhân, Đào Hàn Dương làm trái đạo lý, làm càn làm bậy. Lão phu có đủ nhân chứng và vật chứng. Chuyện này tuy lớn, nhưng không phải lý do chính chúng ta đến đây. Cái này, xin hỏi Tây Cảnh Thánh Tôn, ngài rời khỏi biên thùy Tây Cảnh có lệnh của tử cấm không? Không có. Xin hỏi Tây Thánh Tôn, ngài rời khỏi biên thùy Tây Cảnh đã bao lâu rồi? Đã 3 năm rồi. Xin hỏi Tây Thánh Tôn, chúng ta trấn giữ biên thùy ý nghĩa là gì? Bảo vệ cửa quốc gia. Tử cấm có lệnh, chức Thánh Tôn liên quan đến an nguy của cửa quốc gia, không có lệnh không được rời đi. Tây Thánh Tôn đã rời đi 3 năm rồi. Là vì chuyện gì? Chuyện gia đình. Vậy tại sao sau khi giải quyết xong không trở về biên thùy?
Chuyện riêng vẫn chưa giải quyết xong. Rời khỏi Biên Thùy đã 3 năm rồi. Tại sao không báo cáo Tử Cấm? Âu Dương Vô Đạo, ngươi đến đây để chất vấn ta sao? Đúng vậy. Ngươi có biết không có lệnh điều động của Tử Cấm, rời khỏi Biên Thùy là tội gì không? Tội phản quốc. Tội phản quốc. Nói chắc như đinh đóng cột. Hạng mẫu kính phục Tây Cảnh Thánh Tôn. Nếu tội phản quốc đã được xác nhận, xin hãy cùng ta trở về Tử Cấm chịu phạt. Chỉ dựa vào 3 vị sao? Chẳng lẽ Tây Cảnh Thánh Tôn còn muốn phản kháng sao? Ta hỏi các ngươi, ta trấn giữ Biên Thùy Tây Cảnh đã bao nhiêu năm rồi? 7 năm. Đại hạ có lệnh 7 năm là có thể rời đi. Ta có nói sai không? Không sai. Khi ta rời đi, biên giới có nguy hiểm không? Cái này không có. Vậy tội phản quốc nói từ đâu ra? Không có lệnh của Tử Cấm liền luận tội phản quốc. 3 vị Thánh Tôn, Đao Hàn Dương không chỉ phản quốc mà còn gây loạn trong Tây Cảnh, thậm chí còn mưu đồ ngôi vị Vạn Tượng Vương. Quả thực là kẻ phản quốc. Nếu ngươi còn muốn giữ mình trong sạch thì hãy theo ta lên kinh. Ngươi không có bằng chứng, ta tại sao phải đi theo các ngươi? Bất kể ngươi có hiểm nghi phản quốc hay quấy rối sự yên bình của Tây Cảnh, đây đều là trọng tội. Hôm nay ngươi phải đi theo chúng ta, trừ phi trong lòng ngươi có quỷ, sợ hãi khi theo chúng ta lên kinh. Ngươi phải biết, chống đối chúng ta có quyền bắt giữ ngươi ngay tại chỗ. Lời ta vừa nói, các ngươi hình như không hiểu. Các ngươi không có bằng chứng, lại không có lệnh điều động của Tử Cấm. Ta dựa vào đâu mà phải đi theo các ngươi? Đao Hàn Dương, ngươi tội ác tày trời. Đừng trách ta và 3 vị Thánh Tôn không khách khí với ngươi. Đao Hàn Dương, ngươi có hiểm nghi phản quốc, ngươi lại quấy rối Tây Cảnh. Chúng ta vì bách tính Tây Cảnh không thể làm ngơ, bắt giữ theo luật. Ta đã nói rồi, các ngươi không xứng. Ngươi chỉ có một mình, tưởng rằng có thể tiêu dao ngoài vòng pháp luật sao? Trước mặt 3 vị Thánh Tôn, ngươi lại còn dám la lối, thật không biết chữ mất mạng viết thế nào sao? Ta khuyên ngươi ngoan ngoãn nhận tội, tự kết liễu đi. Dù sao thì 3 vị các ngươi cũng là nhân vật Thánh Tôn, vậy mà lại đồng lõa với Phong trưởng lão này. Các ngươi có biết Phong trưởng lão này có ý đồ mưu quyền soán vị không? Các ngươi thân là chủ một cảnh, lại không phân biệt được gian thân. Thật đáng tiếc cho vinh quang được ban vương miện Phong Vương này. Đao Hàn Dương, ngươi không biết điều. Ngươi vậy mà ngay cả chuyện hèn hạ như thế cũng dám làm. Thân là Thánh Tôn, ngươi thật sự đã làm mất hết thể diện được Tử Cấm phong tặng. Thấy chưa, mặc cho ngươi có tài ăn nói đến mấy, cũng khó mà rửa sạch tội danh. Đao Hàn Dương, để giữ mạng, ngươi vẫn nên nhanh chóng nhận tội đi. Vạn Tượng Vương đời trước lúc lâm chung đã truyền vị cho ta, ra lệnh cho ta bảo vệ Tây Cảnh. Ta lại không ngờ người đầu tiên chống đối ta lại là người của Vạn Tượng Vương cung. Đó là vì ngươi đáng tội. Chỉ dựa vào các ngươi, những người có mặt ở đây, tính từng người một, đều là lũ kiến hôi. Ngươi tuy là thủ lĩnh Thánh Tôn, nhưng ngươi có phải đã quá tự đại rồi không? Cùng là Thánh Tôn cảnh, chúng ta liên thủ lại, cho dù là muốn lấy mạng ngươi, cũng có thể nói là dễ như trở bàn tay. Đao Hàn Dương, ngươi đừng tưởng rằng chúng ta không cùng đẳng cấp. Vu khống cũng được, phỉ báng cũng chẳng sao. Ngươi nói đúng rồi, ta và các ngươi căn bản không cùng đẳng cấp. Được, vậy thì để bản tôn ta lĩnh giáo, dạy dỗ ngươi một trận. Thằng nhóc thối danh con, sức mạnh của chủ nhân ta há là các ngươi có thể tưởng tượng được sao? Các ngươi đều đang vu oan cho Hàn Dương. Các ngươi là Ngọc Băng, hộ vệ Thánh Tôn Tây Cảnh. Ngọc Mặc, vị này là người yêu của chủ nhân ta. Ngọc Khả Khanh. Khả Khanh, em sao lại đến đây? Sau khi Khả Khanh cô nương tỉnh lại, lo lắng chủ nhân rơi vào bẫy nên kiên quyết muốn đến, xin chủ nhân thứ tội. Hàn Dương, đây là một cái bẫy, nhất định phải cẩn thận. Cứ yên tâm, tình thế này một mình ta là đủ rồi. Nhưng mà 3 vị Thánh Tôn đang ở đây, chúng ta chi bằng tạm thời tránh né, sau này rồi tính tiếp. Cho bọn họ 100 lá gan, bọn họ cũng không dám động đến ta. Vẫn xin 3 vị Thánh Tôn bắt giữ Đao Hàn Dương này để làm sáng tỏ mọi chuyện. Hàn Dương chưa bao giờ làm chuyện gì thất đức trái lẽ trời.
Tất cả đều là bọn họ, vẫn luôn vu oan cho Hàn Dương. Tiểu Oa Nhi, ngươi và Đao Hàn Dương này là cùng một phe, đương nhiên sẽ nói giúp hắn. Ngọc Khả Khanh, ngươi có biết Đao Hàn Dương đã làm những chuyện gì không? Hắn ta vì báo thù, không tiếc vu oan cho con rể đáng thương của ta, còn hãm hại cả ngươi. Ngươi bị mù rồi sao? Tại sao lại muốn đi theo loại cặn bã như vậy? Khả Khanh, Đao Hàn Dương hắn ta không phải là người tốt đâu, con đừng đi theo nhầm người. Khả Khanh, Đao Hàn Dương thật sự là một kẻ cặn bã với tâm địa độc ác. Ta nể tình em là em gái ta, hảo ý khuyên em một câu, em đừng để Đao Hàn Dương lừa gạt nữa. Ngọc tổng nhà chúng ta luôn là vì tốt cho cô đi theo tên Bạch Nhãn Lang này sẽ không có kết cục tốt đẹp đâu. Hàn Dương là một anh hùng đỉnh thiên lập địa. 3 vị thánh tôn, các vị là thánh tôn cao quý. Nếu là các vị liên tục bị người khác chế giễu, vu oan, các vị sẽ làm thế nào? Tất cả mọi người đều coi thường Hàn Dương. Phong trưởng lão này cùng Châu gia cấu kết trong ngoài, thậm chí còn muốn mượn tay các vị để trừ khử Hàn Dương. Chẳng lẽ các vị không nhìn ra sao? Lão phu đã dốc hết tâm huyết vì Tây Cảnh, tấm lòng này trời đất chứng giám. Ngươi đừng có nói bậy. Nói bậy sao? Vậy ta hỏi ngươi, ngươi vì sao không tôn trọng Tượng Kỳ Ngân Thương? Vì sao không tôn trọng Vạn Tượng Vương lệnh? Vì sao không phân biệt đúng sai, không phân biệt trắng đen, đã vội kết tội Hàn Dương? Nhân chứng, vật chứng đều có đủ. Lão phu chỉ cần nhìn một cái là có thể phân biệt thật giả. Là ngươi có ý đồ bất chính, tâm địa độc ác, là ngươi tham lam ngôi vị Vạn Tượng Vương. Ngươi nhóc con, ngươi làm ô uế trong sạch của lão phu. Lão phu không thể tha cho ngươi. Ta có bằng chứng. Khả Khanh, đừng nói nữa. Châu Hoành, ngươi làm ô uế trong sạch của ta, ta dù thành quỷ cũng sẽ không buông tha cho ngươi. Đừng sợ, hắn không thoát được đâu. Cái gì? Không thể nào. Châu thiếu, không thể nào. Không, chuyện này không thể nào. Ngươi đang nói dối. Ngọc Khả Khanh, ngươi đang nói dối. Ngươi nghĩ rằng ta sẽ tự hủy hoại trong sạch của mình sao? Không, không thể nào. Người hắn thật sự yêu là ta. Hắn chỉ yêu một mình ta. Hắn sẽ không làm như vậy đâu. Giả dối, đúng không? Ngọc chất nữ, sao cháu có thể nghe lời một phía như vậy chứ? Hoành Nhi có phẩm tính thế nào, ta lại không biết sao? Ta muốn nghe hắn nói. Ngọc Khả Nhân, vì ngươi, ta đã trả giá nhiều như vậy. Ta nằm mơ cũng muốn có được thân thể của ngươi. Ngươi, câm miệng, đừng nói nữa. Tiếp tục nói đi. Ngọc Khả Nhân, ngươi xinh đẹp như vậy, không có được ngươi, ta thật sự không cam lòng. Còn có em gái Ngọc Khả Khanh của ngươi, thân thể của nàng là tuyệt diệu không tả xiết. Đao Hàn Dương, ngươi cái đồ phế vật vô dụng này, ngươi có phải ngay cả giường của cô ta ngươi cũng không trèo lên được không? Đao Hàn Dương, nếu không phải vì ngươi, ta đã thành công rồi. Không ngờ Châu Hoành lại là một tên biến thái. Ta vừa nhìn Châu Hoành đã biết không phải thứ tốt lành gì. Châu Hoành, ngươi cái tên lưu manh thối tha đáng ngàn đao này, đồ cặn bã bại hoại. Khả Nhân đúng là mù mắt mới bị ngươi lừa. Ngươi tại sao lại làm như vậy? Đồ tiểu nhân giả dối. Tây Cảnh Thánh Tôn, muốn lấy mạng thì được thôi, nhưng phải trải qua xét xử chứ. Thành viên Vạn Tượng Vương cung, tự cho mình là cao quý, dung túng quyền quý Tây Cảnh, kiêu ngạo ngang ngược. Phong trưởng lão hôm nay lại càng mưu quyền xoán vị. Vạn Tượng Vương đời trước nếu có linh thiêng dưới suối vàng cũng khó mà nhắm mắt. Đặc biệt là Châu Hoành, chạm vào vảy ngược của ta, ức hiếp người ta yêu. Cái gì mà đừng làm can, cái gì mà cần xét xử. Ta nói cho các ngươi biết, đại trượng phu sinh ra giữa trời đất, phải hành động tùy ý. Cứu ta. Hôm nay dù Thiên Vương lão tử có đến cũng không cứu được ngươi. Sức mạnh của chiến thần. Chiến thần. Chiến thần sao? Đại hạ quốc của ta vậy mà lại sinh ra một chiến thần sao? Hắn vậy mà lại là chiến thần trăm năm mới có thể sinh ra một vị chiến thần. Âu Dương vô đạo của Đông Cảnh,
Bái kiến chiến thần. Bái kiến chiến thần. Khả Khanh, hắn đã mất rồi. Hàn Dương, thì ra anh không phải thánh tôn, mà là chiến thần cảnh giới trên thánh tôn cảnh giới. Chủ nhân từ 3 năm trước sau khi đại bệnh khỏi hẳn đã đột phá trở thành chiến thần. Đối với ngài mà nói, thánh tôn chẳng qua chỉ là một con kiến lớn hơn một chút. Thật nực cười, những người này thật sự quá tự cho mình là đúng. Ngọc Khả Nhân, ngươi đã nhìn rõ chưa? Thì ra ta mới là trò cười lớn nhất. Ta làm rể Ngọc gia của ngươi, mặc dù nói là báo ân 3 năm, nhưng lại bị ngươi hiểu lầm là không làm nên trò trống gì. Nhưng nếu ngươi đã tỉnh ngộ, nhìn rõ sự giả dối xung quanh, thì cũng không uổng phí một đoạn duyên phận sai lầm này. Đoạn số mệnh này cũng nên kết thúc rồi. 3 người các ngươi còn muốn bắt ta vào kinh sao? 3 người chúng ta có mắt không tròng, không thể nhận ra chiến thần. Xin chiến thần ban tội. 3 người các ngươi thân là thánh tôn, có công bảo vệ biên cương quốc gia, mà nay chẳng qua là nghe theo lời gièm pha. Thôi bỏ đi. Tạ ơn chiến thần tha mạng. Khả Khanh, anh đã nói rồi, sẽ khiến em trở thành người hạnh phúc nhất trên thế gian này. Bây giờ đã đến lúc anh thực hiện lời hứa rồi. Hàn Dương, có thể ở bên cạnh anh, em đã rất hạnh phúc rồi. Vẫn chưa đủ, chúng ta đi thôi. Chiến thần giáng lâm, vạn tượng quy chân. Bái kiến chiến thần, phù hộ tê cảnh của chúng ta. Bái kiến chiến thần, phù hộ tê cảnh của chúng ta.